Ok, xin chào anh chị và các bạn. Thì mình là Tuấn đây, và ngày hôm nay mình đang có mặt tại hội chợ triển lãm nuôi trồng công nghệ nông lâm thủy sản năm 2022. Và hôm nay mình sẽ quay cho các bạn xem là ở đây có gì ha. Ok, bây giờ theo chân mình. Triển lãm lần này thì đặc biệt là có chương trình ca nhạc hàng đêm, nên anh chị em tới đây tham quan rồi mình có thể là xem ca nhạc ha. Rồi bây giờ mình đi vào trong ha. Ở đây có cái hình poster cá của mình đó, là cá của mình chụp hình ra luôn, cá mình làm, rất là tự hào các bạn ha. Rồi bây giờ mình vào trong anh chị em. Ở đây thì họ làm một cái khung gỗ rất là lớn, một cái khung giống như triển lãm vậy đó, để là nông nghiệp thành phố Hồ Chí Minh ha, chắc là sản phẩm chủ lực của thành phố Hồ Chí Minh. Và ở đằng trước này thì có những cái gian hàng, có trưng bày sản phẩm và có tên ha. Như ở đây là công ty trách nhiệm hữu hạn thương mại dịch vụ Bologna ha. Rồi bắt đầu phía bên đây thì mình có công ty trách nhiệm hữu hạn sản xuất thực phẩm Duy Anh và rất là nhiều đơn vị khác, có cá sấu Hoa Cà gần nhà mình nữa. Ok, thì đầu tiên chúng ta sẽ đến tham quan cái gian hàng của mình ha, gian hàng Beta Sale. Thì vẫn như mọi khi mình cũng đem theo rất là nhiều dòng, nhưng mà đặc biệt ở đây mình có rồng đỏ nè, nó cũng khá là đẹp ha các bạn ha. Rồng đỏ. Rồi ở ngoài đây có một số loại như là Marble Blue Rim nè. Đợt này thì cá nó cũng tương đối ha, size vừa phải mà nó rất là đẹp các bạn ha. Viền đều, ít có lem ha, thậm chí là không lem luôn ha. Đó, ở trên đây thì mình có Giant nè. Giant nè. Ở đây nó hơi tối, thành ra anh chị em thông cảm ha, hơi tối. Đó, phía đây thì mình có một số loại Half Moon, một số loại Half Moon ha. Ở đây thì mình có Half Moon White nè. Đây là con máy Giant nè, thấy nó bự không? Rất là bự ha. Ngoài ra thì mình còn đem theo một số cái dòng Half Moon giá nó cũng vừa phải, vừa túi tiền cho người ta chơi ha. Giá nó cũng mềm. Rồi Fancy nè ha, Fancy. Và phía bên dưới này mình có một số loại Nemo ha, Red Galaxy ha. Đó, rất là nhiều. Và ở trong hội chợ lần này thì mình có đem theo guppy. Hôm nay thì mình làm một cái hồ này mấy bạn hay gọi là hồ cá bay á, thì mình để vào đây xong rồi mình hút cái không khí ra thì con cá nó sẽ bơi từ dưới cái khay này, nó bơi lên trên ha. Nhìn nó sẽ đẹp hơn chút xíu. Đó, và mình cũng dễ quan sát con cá, nhưng mà ở đây nó khó cái là múc á, khi mà con cá nó trên đây là khách thích cái mình múc ra nó cũng khó khăn. Nhưng mà là trải nghiệm vui các bạn, làm nhìn nó cũng hay lắm. Ở đây thì mình có là Dumbo Red Tail nè, mình có Blue Tobas nè, Blue Tobaster nhìn cũng cưng lắm nha. Rồi bên đây mình có White Mozart nè, White Mozart ở đây ha, và trên hồ ha. Ở phía dưới này thì mình có một số cái dòng nữa như là Lutazan nè. Phía bên đây thì cũng là White Mozart nè, White Mozart. Dưới đây là Full Gold ha, cá rất là lanh nha các bạn. Đó, thấy cưng không? Đây là Full Gold ha. Full Gold này mình có rip bông hoặc không rip bông luôn. Còn giá thành ở ngoài hội chợ thì nó rất là mềm nên anh chị em an tâm ha. Bên đây mình có Bubble Mozart nè. Cái này bán gần hết rồi, nó còn ít con à. Có một cái con gold nó bay qua đây nữa. Phía bên đây là mình có HB Red nè. Tụi này là cái gì quên mất tiêu tên này. Này là HB Blue nè. Khu vực bên đây thì là mình để cá mái ha. Cá mái cũng được cưng lắm đó, để trong những cái hồ riêng biệt ha. Cái này là Half Moon Copper Gas nè, Half Moon Nemo nè, Half Moon Gas nè, Half Moon Nemo nè ha. Rồi máy Red Fancy Star nè. Đây là rồng vàng nè. Rất là nhiều loại máy anh chị em ha. Ai mà có nhu cầu về sinh sản mình có thể ghé đây để mình chọn con máy về mình chơi sinh sản trong dịp Tết luôn ha. Phía khu vực phụ kiện thì vẫn như mọi khi, mình vẫn có hồ để nuôi cá ha. Rồi mình có cây kè cá. Đợt này cây kè cá thì mình đem ra đây cũng khá là nhiều mẫu mã khác nhau, như là Koi nè, Marble nè, rồi Black Galaxy nè. Bạn này nói là không có chơi cá nữa, bận học rồi, cuối cùng là còn coi cũng phải ghiền nó cũng phải mua một con. Ở đây thì mình có tiếp tục là vợt ha, vợt beta kéo dài ha, vợt này múc được nước ha. Rồi vợt lưới ha. Ở đây thì mình có Beta Food nè, đây là sản phẩm của bên mình ha. Rồi ở đây có một số loại thuốc khác như Anti-Stress, Parakill và có Blue Sky ha. Blue Sky họ sắp ra cái sản phẩm Blue Sky mới các bạn, dùng cho cá beta, cá bảy màu, có những cái hồ nước mình dùng cho những hồ mà ít nước á. Ở đây mình có Super One nè, có Tetra nè, rồi Bio, máy bơm oxy, Water Seal và vi sinh, rất là nhiều loại anh chị. Ok, và bây giờ mình di chuyển sang gian hàng tiếp theo các bạn ha. Ok, và tiếp theo chúng ta sẽ đến với gian hàng Phương Nhi Aquarium. Chào Thanh.
Dạ em chào anh Tuấn. Anh em lại gặp nhau. Hôm nay là không có bà chủ đây nữa hả? Dạ không anh. Hôm nay bà ở nhà bà làm gì mà sao không ra đây? Lần trước được anh giới thiệu cho nên là bây giờ mấy anh em cũng ủng hộ rất là nhiệt tình cho nên là bận làm hồ. Tối mặt tối mày. Giờ ở nhà dán hồ à? Dạ vâng. Hôm nay anh tới để anh quay review sơ sơ về cái hội chợ hôm nay. Dạ. Thì Thành có thể giới thiệu anh một số cái sản phẩm mình trưng ngoài đây được không? Dạ. Dạ. Mình đi từ phải sang trái luôn. Ok. Cho về ở đây ha. Đây. Ở đây thì tụi em có những mẫu hồ nhỏ, cái này là tương đối thôi. Cái mẫu hồ này là hình trái tim ha. Hình trái tim ha. Mẫu hồ này là mẫu hồ mini nè. Dạ. Cái này bên beta anh thích lắm á. Dạ. Cái mẫu này thì nó có giá khoảng bao nhiêu em? Nó rơi từ khoảng từ 1 triệu thôi, từ 1 triệu. Cái này thì đa phần anh em nuôi tép rất là thích. Nuôi tép làm việc ha. Cái này nó trống á, nên làm nuôi tép mình dễ quan sát hơn. Bên đây là cảnh rừng cây ha. Cái này anh thấy nó mới nè ha. Dạ mẫu này em mới vừa làm thôi anh. Cái hồ này, cái hồ hôm bữa thì cái cây này nó nhiều hơn nè, cái dưới đây nó nhiều hơn nè. Dạ mẫu hôm bữa thì cũng có một số anh em ủng hộ đã lấy về rồi. Bên đây là cảnh bonsai ha. Cái này là một cái bonsai nó không có cái đường đi ha. Size này vuông vức, là size này 30 vuông luôn, để bàn làm việc hoặc là ở bàn ăn rất là đẹp. Ở đây là tụi em có một số mẫu to như thế này nè. Cái này là hầu như lúc nào đây là những mẫu đặc trưng của shop em này, hầu như khách hàng tới lúc nào cũng sẽ gặp những mẫu to và nó gọi là nó hôm nay thấy thả neon nhìn phê quá ha. Anh cứ tưởng là mấy cái hồ mà CO2 như vậy mình sẽ khó nuôi cá mà thả vô nó vẫn khỏe. Dạ vẫn nuôi thoải mái anh, mình canh chỉnh cái hàm lượng CO2 như thế nào để cho nó phù hợp để cái cây nó đủ cái cây quang hợp mà cá nó vẫn sống được, phát triển ổn định. Thí dụ như vậy á, ngoài cái neon này ra thì anh nuôi cái con cá khác được không? Dạ rất là nhiều cá. Thả beta được không? Beta thì hầu như chắc chỉ mua nuôi được một mình nó thôi. Beta là dòng cá beta được, hồi anh đem beta anh thả thử à. Tiếp theo là mẫu bên đây ha. Mẫu này là Nature, hầu như là anh em cũng đã được tham khảo qua nhiều lần ở trên anh Tuấn hoặc là trên fanpage của tụi mình rồi. Mẫu này là giống như là mẫu đặc trưng của tiệm, là lúc nào mình cũng thấy mẫu này. Mẫu này Nature này là hầu như là lúc nào bên cửa hàng mình cũng có hết. Cái này là nó tạo được cái chiều sâu và cái độ tĩnh lặng trong cái ngôi nhà của mình đó. Thả cá nhiều và nhìn nó phê lắm mấy bạn. Nhìn nó đã lắm, nhìn nó giống như là một cái dòng suối á, rồi mình có những cái khúc cây chìa ra này kia nọ, nhìn nó mát mắt lắm. Cái này mà để cái không gian này mà để vào cái một phòng khách ha, có bộ salon sang ha, nhìn nó rất là đẹp ha. Nhưng mà để mà vận chuyển cái này ra đây nó có khó khăn lắm không em? Lúc xưa thì cũng gặp khá là nhiều vấn đề á, càng ngày mình càng có nhiều kinh nghiệm á, cho nên cái cách vận chuyển bây giờ nó cái này là mình rút nửa nước rồi mình khiêng đi hả? Phải hết nước nha. Rút hết nước luôn. Phải rút. Vậy nó hư mấy cây này không? Cái cây này tụi em sẽ có cách bảo quản và giữ ẩm cho nó trong cái quá trình vận chuyển á. Chứ anh tưởng là mình phải giữ nước để cho nó giữ cái nước ở trong hồ á, nó đỡ bị hư cây hơn. Chung quy ra là không được để nó khô thôi, còn vấn đề mà nước hay là khô cũng được, nhưng phải giữ ẩm cho nó trong quá trình mình vận chuyển xa hay gần thì mình có cách cái giữ ẩm khác nhau. Đúng là chuyên nghiệp thì người ta có những cái cách khác nhau các bạn ha. Mời anh với các bạn tham khảo thêm một số mẫu bên đây nha. Bên đây là những cái mẫu đặc trưng và được anh em ủng hộ rất là nhiều. Đây là những mẫu bonsai. Những mẫu bonsai ha. Bên đây là những mẫu bonsai to hơn, em quên nói bên đây ha. Ở đây có hai size này 50 nhưng mà nó khác nhau về cái chất liệu kính á. Kính bên đây là siêu trong, bên đây là đúc. Thì hầu như cái kính nào nó cũng đẹp hết trơn á. Nhưng mà anh nhìn thấy cái hồ mà dạng như vậy giác vách như vậy nó đẹp ha. Dạ đúng rồi, cái này gọi là hồ đúc, hồ này là hồ nhập nha anh nhé. Dạ vâng. Giá thành nó có khác nhau không? Dạ rất là khác nhau. Hiện tại cái giá hồ siêu trong là nó cao hơn so với cái hồ đúc này. Vì hồ đúc cái size to nhất của nó siêu trong như vậy là nó mắc hơn cái hồ đúc này hả? Dạ đúng rồi. Hay vậy ta. Nếu mà vậy thì các bạn có rất là nhiều lựa chọn ha. Mình thích trong thì cũng được, hoặc là mình thích giác góc. Nhưng mà riêng cá nhân mình giờ rời cái gì nó cong vậy nè, giống như cái màn hình điện thoại vậy đó, thì nó vẫn thích hơn là nó có cái góc. Hầu như hai cái chất liệu kính và cái mẫu hồ nó đều đẹp như nhau, mà tùy vào cái cảnh của mỗi người. Cảnh này nó gợi nhớ cho mình giống như là đi Hạ Long á. Có những cái phiến đá lớn ha, cây cảnh này kia nè, nhìn nó đẹp lắm. Mẫu đá này là tụi em lấy cái cảm hứng từ những cái cảnh thiên nhiên bình thường, khi mà mình đi đây đi đó mình chụp lại và mình cái này cát trắng là giống như là ở gần bãi biển ha, khu vực bãi biển ha. Giống như là một dòng suối nhỏ mà len lỏi từ trong phiến đá đi ra vậy. Phía bên đây là em có một cái mẫu rừng dành cho những bạn thích trầm tĩnh mà nó hơi tối tí xíu ha, thì cái này phù hợp. Mấy cái cây này mình để thời gian nó có bị hư không ta? Cái này tất nhiên là nó sẽ theo thời gian thì nó cũng sẽ hư, nhưng mà cái tuổi thọ nó cũng khá là dài, khoảng vài năm. Vài năm là ok rồi các bạn. Với lại mình hư đi để cho người ta set up cái mẫu mới, mình cập nhật mẫu mới. Dạ vâng. Mỗi năm thì những cái mẫu nó càng có nhiều cái ý tưởng khác nhau nữa, càng tiến bộ hơn.
Ngoài ra bên shop em á là còn có những cái phụ kiện mà để dành cho anh em tự setup, tự sáng tạo á. Ồ vậy hả? Là hôm nay là mình có cái chương trình là dạy làm thủy sinh ngoài đây luôn hả? Dạ vâng. Tối nay mình ra mình học nha. Bình thường thì bên em khách hàng tự setup thì ưa chuộng những cái cảnh bonsai giống như lúc nãy mà giống trong kia đúng không? Qua đó, vâng. Thì bên em có đầy đủ cái phân nền, đất nền và rêu tất cả luôn. Cái này là rêu hả? Dạ vâng. Cái này là bao nhiêu một hộp? Cái này chỉ 60.000 một hộp thôi nha. 5 lớp, ví dụ như mình làm từ cái size hồ 40 trở xuống là một hộp là đủ rồi đó. Cái hồ đó là một hộp là đủ không? Ví dụ như hồ đó thì chắc phải 2 hộp. 2 hộp hả? Dạ vâng. Tùy vào cái bố cục á thì nhưng mà thí dụ như mình mua mà dư thì mình làm gì với nó em? Cái rêu này anh có thể trồng bán cạn hoặc là phủ ở trên cái gốc cây á, nhưng mà nhớ là phải giữ ẩm cho nó, nhưng không cần nước nhưng phải giữ ẩm cho nó thì nó có thể phát triển. Cái rêu này rồi mình cần cái gì nữa ta? Ở đây mình có đá này nó em để lâu là ở trên rêu dễ hả? Dạ đúng rồi, cái đá này đây là cái rêu mini fit lúc nãy nhưng mà được ươm trên đá anh nhé. Tức là mình cấy vô hả? Chứ không phải là cái cục đá này mình ngâm nước lâu nó ra vậy. Dạ vâng ạ. Cái này là dành cho những bạn ví dụ setup hồ á thì mình điểm thêm một vài chỗ cho nó có cái độ tự nhiên nhất của nó. Nó cũng tiện ha. Cái này mình để vô nó thành tiểu cảnh luôn rồi. Dạ vâng. Kế tiếp là hay quá. Cái mình cần kế tiếp nó là cát. Đây, ví dụ như những bạn thích cái con đường để tạo chiều sâu á thì mình chọn cát. Ở đây em có cát vàng, cát trắng, cát kim sa. Ồ, cát tên cũng đẹp giữa cát kim sa nữa. Cát kim sa. Cát kim sa. Vâng. Còn đây là vật liệu lọc. Vật liệu lọc thì này có xứ kim sa không? Vật liệu lọc này thì giúp tạo vi sinh á, phân hủy. Cái chủ đạo và quan trọng nhất của cái hồ bonsai thì tất nhiên phải là có cây bonsai rồi. Cái cây bonsai là ở đây mình có bán, mình đem ra đây mình chỉ làm luôn. Bên em có tất cả các thể loại mà gọi là size từ to tới từ nhỏ tới lớn để dành cho các size hồ. Khách hàng có thể tự do thoải mái, ví dụ hồ của bạn to thì tụi em sẽ tư vấn cho một cái cây nó gọi là nó phù hợp nhất. Rồi xong rồi có cái này rồi mình làm sao để nó ra cái cây kia? Cái này thì mình ươm rêu lên nhé. Rêu thì tụi em có rất là nhiều loại, tùy cái nhu cầu và sở thích của mỗi người thôi. Thì ở đây em có rất là nhiều loại rêu. Bình thường thì bên em khách hàng hay dùng wet bin và mini Taiwan. Wet bin và mini Taiwan. Hai cái thì nó có cái cách mọc nó khác nhau. Cái đẹp thì nó cũng đẹp như nhau. Wet bin thì nó hay có cái mọc rũ xuống hơn là so với mini. Nó dài hơn đúng rồi. Đây. Cái này rồi xong mình tháo ra cái mình cột lên đây em. Dạ vâng. Bình thường là sẽ được ươm trên cái vỉ như này thì mình chỉ cần cắt cái chỉ này ra. Có hai cách, dán keo hoặc là buộc cước. Thì mình dán keo, mình dùng keo gì, keo dán sắt hả? Dạ không ạ, có một loại keo dán thủy sinh riêng ha. Keo dán rêu riêng. Vâng. Ngoài ra các bạn có thể điểm thêm một vài loại đá vào gốc cây ha, để tạo cái độ tự nhiên của cái mua thêm cây. đá cái mình bỏ vô như vậy ha. Mình có rất là nhiều loại đá. Ở đây mình có một cây rồi mình đã chiên sẵn đá cho các bạn luôn rồi, các bạn không cần phải chiên ở đây. Cái này nó nặng sẵn rồi đúng không? Đúng rồi. Cái này thì tạo nhưng đá. mà cái này nó gỗ như vậy, cái mình phải cái cột cái ráy vô em hả? Cái này thì là một cái tán khác so với cái tán lúc nãy là xương chùm. Còn cái này là dành cho những anh em thích chơi mini Taiwan, đa phần thì em sẽ gắn mini Taiwan, hoặc là cái này thì gắn ráy nó cũng không phù hợp lắm. Bên đa phần là gắn rêu thì nó sẽ rủ xuống rất là đẹp. Gắn mini Taiwan là cái ở dưới hả? Dạ đúng rồi, cái vị lúc nãy em có đưa cho anh xem đó. Hoặc là ráy thì bên em cũng có một vài loại ráy có thể gắn trên cây bonsai. Ngoài ra nếu mà muốn gắn ráy trên tán cây á, thì bên mình hiện tại là có dòng Nana Betic như thế này. Thì cái này khách hàng bên em rất là ưa chuộng là gắn lên tán cây bonsai nè. Dòng này rất là dễ trồng và đẹp, không cần CO2 vẫn phát triển bình thường. Ánh sáng nó nhiều không ta? Ánh sáng cái này nhiều. Chỉ cần ánh sáng nhẹ và nhiệt độ nó mát tí xíu là được. Chỉ cần thêm một cái quạt bình thường là được rồi. Ngoài ra mình còn có một số loại ráy, nhưng cái này thì nó khá to so với cái dòng Betic lúc nãy mình giới thiệu với các bạn á. Thì cái này dành cho những bạn. Cái này thường trong cái bố cục hồ thì mình gắm theo dạng nào ta? Mình là cái tán cây hay là mình gắm lên cái thằng này? Những cái này thì mình hay cho vào gốc cây hoặc là những cái hốc đá thì nó sẽ tạo độ tự nhiên hơn. Cái này thì nó khá to cho nên là không gắn trên tán cây và nó sẽ cao, nên là cái độ cân bằng của nó không được đẹp. Đối với những khách hàng mà có hồ to hơn, thích những mẫu hồ to hơn thì bên đây mình có những cây bonsai mà size to dành cho những cái hồ mà nó có kích thước lớn. Thì các bạn có thể tới để tham khảo những cái mẫu này bên mình ha. Mấy cái mẫu này thì giá nó có cao không em? Mình làm sẵn hết rồi. Những mẫu này thì đã làm setup này kia sẵn hết đá luôn thì nó rơi khoảng từ 1 triệu thôi, từ 1 triệu đến 1,5 triệu. 1 triệu vào kích thước size. Rẻ chứ? Dạ vâng. Tại vì mình đã làm xong chế biến đâu hết rồi. Về chỉ có gắn sơ sơ là để vô hồ nó ra tiểu cảnh rồi. Ví dụ như cái size cây này là rộng 40, cao 60 này, dành cho những cái hồ ví dụ như tầm khoảng 1 mét hoặc là 90 thì mình làm cái cây này rất là đẹp. Đây giống như cây đa vậy đó. Dạ vâng. Và tiếp theo mình sẽ đến với trại cây giống Nguyễn Thành Đại. Ở đây thì mình thấy có một số cái loại cây nhưng mà mình không có rành về cây lắm, thành ra mình cũng không biết nó tên gì. Để mình đi kiếm cái chủ cái vườn này, hình như ở đây có cây nhãn nữa các bạn.
Ồ, chào anh. Em chào. tên là Tuấn. Em là Kinh Cá Cảnh đó, nhưng mà hôm nay em đi quay review thì em thấy ở nơi mình có những cái loại cây nó cũng lạ mắt, nên em quay để cho các bạn biết là công dụng và tên nó là cái gì. Thì ở đây hình như nó là cây nhãn anh hả? Dạ, cây nhãn long anh. Ồ, nó nhỏ xíu như vậy mà nó cũng có trái lên vậy anh hả? Dạ. Cái này thì mình nuôi bao nhiêu lâu thì nó bự ra? Khoảng tầm 2 tháng đến 3 tháng là cây sẽ lớn. 2 tháng tới 3 tháng thôi. Cây này hiện tại là em đã gieo 2 tháng rồi. 2 tháng rồi. 2 tháng đã có trái hết. Một cái cây như vậy thì mình giá thành nó khoảng bao nhiêu anh? Khoảng tầm 300. 300 một cây nhãn 300 mà có trái luôn rồi, nó rất là phù hợp các bạn. Nhưng mà dễ trồng không anh? Rất dễ anh, rất dễ. Coi như là nhà nhỏ nhỏ rồi mình để cái cây Đúng mình rồi, trồng mình cũng thích hợp với lại những cái nhà phố hiện tại là dạ. những ban công trên phố này. Ngoài ra anh có thể giới thiệu cho em một số cái loại cây ở đây mình có được. Cái đặc trưng của bên em là hiện tại là trên vườn là bây giờ là chủ yếu tập trung là cây atiso đỏ này. Cây này là cây atiso nè. Dạ, atiso đỏ. Nó còn lớn đúng không anh? Dạ, hiện tại là cây này rất còn lớn nữa. Dạ. Đây là khoảng tầm 2 tháng. Dạ. Cây này đã 2 tháng rồi. Cái này là mình trồng kiển cho nó đẹp anh à? Dạ không, công dụng của nó là mình chiết xuất và nấu ra nước luôn. Nấu ra nước uống. Từ bông này, bông atiso này đây. Nó rất là tốt. Ngoài ra mình còn làm thêm siro, mứt và những nguyên liệu như là sấy khô. Dạ. Nhưng mà cái này thí dụ như một người mà bình thường họ không có trồng nhiều lắm á, họ trồng vừa phải thôi, thì mình có thể làm những cái sản phẩm như anh nói không? Dạ vẫn được à. Thì khi mà họ đã mua cây bên em thì bên em chạy em sẽ hướng dẫn, tư vấn và hướng dẫn. Dạ. Tại vì em thấy nó cũng đẹp, ví dụ như những cái vườn mà họ trồng bông hoa đó, họ trồng ít cái này cái kia, xong rồi nhiều khi mình ra mình lặt mình hái xong mình phơi khô mình nấu trà gì uống cũng ok ha. Dạ anh, thì em cũng xin giới thiệu anh thêm một số loại cây trồng mà đây là cây đặc biệt bên em là trồng hoàn toàn là phân tự nhiên vào đất hết. Đây là cây thảo mộc. Ồ, cái này nhìn nó giống như cái lá tía tô nha. Thì người ta cứ nhầm lẫn là cây tía tô nhưng mà không phải, đây là cây Dr. Thanh. Cây Dr. Thanh hả? Dạ đúng rồi. Cái đinh Dr. Thanh thì nổi tiếng rồi đó. Dạ, đây là cây Dr. Thanh. Rồi cái cây này mình làm gì với nó anh? Đây là lá này thì em chiết xuất và cũng giống như cây atiso đỏ hồi nãy em giới thiệu là và nấu ra nước luôn. Cũng nấu nước luôn. Rồi nó kết hợp chung với lá dứa. Dạ. Cái này thì không gian trồng nó cũng không có cần lớn lắm anh ạ. Dạ đúng rồi, không gian trồng thì ai cũng có thể trồng được. Dạ. Một cái cây như vậy thì mình ươm khoảng bao lâu thì lên cây này? Cây này khoảng tầm 1 tháng. Nhưng mà cái tán nó có bự lắm không anh? Nó có thể lan được, nó có thể leo được. Thì nếu mà bà con mình trồng thì em sẽ chỉ cho. Nó leo giống như kiểu rau dền. Giống như rau dền ha. Dạ, tiếp theo thì em cũng xin giới thiệu những bà con mình một số sản phẩm bên em hoàn toàn là rau sạch hết. Có ngò gai. Thay vì mình đi ăn phở mình trồng thủy canh hoặc mình mua này mình tự trồng cũng được nữa. Rau sạch ha, nhìn nó đẹp hơn. Không, nhưng mà ngò gai ở đây mình thấy ha các bạn, cái lá ngò gai ảnh rất là bự và đẹp nha. Nó nhìn nó xanh tươi lắm nha. Ngoài ra còn có chậu những cây lá dứa đây là tự nhiên hết. Dạ. Đó, mình nấu xôi, mình nấu chè và nấu nước vẫn được. Cái này thì em biết nè, cái này bình thường ở nhà em cũng gần nhà em có trồng, nó cũng rất là dễ trồng. Dạ. Đó còn có lá lốp đây, lá lốp. Đủ món ăn chơi luôn ha. Dạ, bạc hà bên đây nè. Anh cứ cái này đi một vòng là mình được nồi lẩu rồi các bạn. Cây bạc hà ha. Hoàn toàn tự nhiên. Cái này là do vận chuyển nó bị gãy ha. Chuyển lên bị gãy nó nhưng mà vẫn tươi tốt. Bởi vậy mình thấy là khi mà một cái đơn vị họ tham gia hội chợ thì họ tham gia bằng một cái nhiệt huyết, bằng cái niềm đam mê các bạn. Tại vì đem ra đây á, chủ yếu là mình trưng bày, mình giới thiệu thương hiệu của mình thôi, chứ còn nếu mà gọi là ra đây để mà mình mua bán á, thì nó cũng rất là nhiều cái khó khăn. Không biết là mình lên triển lãm này mình dựng á, thì mình đã dựng bao nhiêu ngày và mình đi ở đây được bao nhiêu ngày? Dạ anh hỏi thì tại vì em từ lúc triển lãm vào hội chợ ngày đến ngày hôm nay thì đã 3 ngày rồi. 3 ngày rồi? 3 ngày rồi. Mà trước đó thì cũng đã qua bên hội chợ Phú Thọ mới dọn về đây luôn. Ồ, là mình đi một cái hội chợ khác rồi mình tiếp tục qua đây luôn. Dạ đúng rồi. Thì nó cũng cực ha. Dạ đúng rồi. Thì, cũng khoảng 9 ngày bên đó. Dạ. 9 ngày bên đó, qua đây hết 3 ngày là cũng anh em cũng chưa có nghỉ ngơi gì hết. Dạ. Ở đây là cơ sở bên ảnh các bạn ha. Trái cây ăn trái Nguyễn Thành Đạt. Chuyên cung cấp cây trái lớn nhỏ, trồng chậu, tất cả mọi thứ về cây ăn trái ha. Và địa chỉ là 107/41 đường TCH 35, phường Tân Chánh Hiệp, quận 12. Có địa chỉ, có số điện thoại là 090 416 907 và 0976 693 907. Thì cái số điện thoại này có Zalo luôn. Anh chị em có nhu cầu mà mình có thể trồng vườn cây ăn trái hoặc là vườn cây tại nhà thì có thể liên hệ số điện thoại trên, họ sẽ tư vấn hỗ trợ mình luôn ha.
Ủa ở đây em thấy mình có những cái chai nước này để bông atiso, là cái này là sản phẩm mình làm ra để mình thương mại luôn anh à? Dạ đúng rồi anh, hoàn toàn là tự nhiên hết. Nước được chiết xuất từ bông atiso hồi nãy em có giới thiệu từ ban đầu. Dạ. Và làm ra những cái sản phẩm đó giao đến cho bà con. Tự nước, tự chai, đó là những thành viên trong gia đình mình tự làm hết. Ở đây mình có mẫu đúng không ta? Dạ đây có mẫu luôn, mà xin đi theo em mà giới thiệu mẫu nhà mình đây. Đây. Đây là mình đóng ra chai như vậy. Dạ vâng. Đóng ra chai như vậy, sao mình không dán cái tên của mình lên nhìn cho nó hoành tráng anh nè? Đây là nước mà tự gia đình mình cũng tự trồng hết. Dạ. Những thành viên trong gia đình mình tự trồng hết. Dạ. Và làm ra những cái nước này mang đến sản phẩm cho bà con Dạ. tiêu dùng. Ban đầu thì đây là cái khởi nghiệm đầu tiên. Dạ. Mong đến bà con nếu mà thưởng thức được như thế nào thì bên đó thì ghé ủng hộ ha. Dạ đúng rồi, ghé ủng hộ bên em. Đây là nước dùng thử nè anh chị em. Mình có thể ra mình dùng thử ha. Để mình thử coi. Ok, nó rất là thơm và ngọt anh chị em ha. Ở đây mình có giá thành nè. Nước atiso thì 12.000 một chai ha. Nước trà thảo mộc thì 12.000 một chai. Chè dưỡng nhan thì 15.000 một chai. Hoàn toàn tự nhiên hết. Mình có thể mình ra đây mình trải nghiệm, mình dùng thử, mình mua về mình uống thử. Rồi mình thấy mình nó ngon, nó ok thì mình có thể là liên hệ ảnh để mình mua vài trái cây và mình trồng trong vườn mình. Cái buồn mình phơi khô mình ra mình nấu nước mình uống cũng ok ha. Cảm ơn anh rất là nhiều. Ok, vì cũng cảm ơn những chia sẻ của anh vừa rồi. Chúc anh thành công. Em cảm ơn anh rất là nhiều đã ghé gian hàng trà giống bên em. Chúc anh nhiều sức khỏe. Dạ, cảm ơn nhiều. Và hôm nay ở hội chợ này thì mình cũng có thấy đơn vị cá cảnh Thanh Liêm ở đây ha. Và hôm nay họ cũng đưa ra những cái con cá chép con rất là bự các bạn. Đợt này thì cá mới nè, màu sắc nhiều hơn và cũng đẹp hơn nữa. Xinh lung linh luôn các bạn. Ngoài ra thì ở đây chỉ còn có những cái con chép coi size vừa vừa ha. Màu sắc đồ vây vẫy đồ rất là đẹp ha. Cá khỏe đó các bạn. Nó lanh lắm nè, búng lại lên. Màu nhìn đã ghê. Cái này mà ai có sân vườn rồi đó, cái làm cái hồ chép coi rồi thả tụi này vô phê lắm. Bữa mình đi cà phê cá coi mình cũng thấy, nhưng mà size chắc nó bự hơn này một chút. Cái này để coi giá bao nhiêu ha. Cái này là 40.000 một con các bạn. Có số điện thoại chỉ này ha, số điện thoại liên hệ ha. Có size này thì bự hơn nè. Size này thì size chắc cỡ bự hơn bàn tay mình nè. Giá là 300 ha, 300 trên một con. Có mấy con đen đen đẹp các bạn, đen thui nè, với một con trắng trắng nè. Ngoài ra thì hôm nay mình thấy ở đây bên chị bên Thanh Liêm còn có cái con cá này là con cá gì chị? Nó là ta gọi cánh buồm, nó gọi là buồm màu á. Cánh buồm màu. Tụi này mình để như vậy nó có chết không chị? Dạ quan. Cái loại này á, là những cái người nào mà không có chuẩn bị hồ sẵn á, mà không có dạng oxy vẫn nuôi được, nuôi như 7 màu thường á. Nó không có cần oxy nhiều ha? Đúng rồi, nuôi như 7 màu thường. Một cái bọc như vậy là bao nhiêu chị? Bọc vậy là 15.000. Một bọc như 15.000 đủ màu nè. Cái này mình có cái hồ bé bé mình thả chơi vui cũng được các bạn. Có 15.000 à. Này 15.000, đầu tư thêm hũ thức ăn 10.000. Thì kiếm cái hồ nữa là có cái hồ. Sinh viên, các bạn học sinh đi ngang thích đó. Dạ. Ở đây chỉ có một cái hồ chép coi cũng lớn nè. Cái hồ này thì lần nào mình quay cũng quay không được á, là bởi vì nó động nước á. Nhưng mà tụi này cơ bản là nó phải cần có oxy như vậy nè thì nó mới khỏe. Đó, bắt đầu thấy đẹp rồi đó. Phê chưa? Ok, và tạm chia tay với trại cá cảnh Thanh Liêm. Chúng ta đến với lại một cái cơ sở. Lần trước mình cũng có quay rồi, nhưng mà hôm nay mình sẽ nói chuyện kỹ hơn với ảnh ha. Đây là cơ sở dừa bonsai Thanh Tùng. Ở đây thì mình thấy ảnh có những cái mẫu mà cây dừa bonsai nho nhỏ hình cái con vật đó, rất là dễ thương các bạn. Tiện thể thì có ảnh ở đây nè. Chào anh Tùng. Hello, chào. Dạ. Thì hôm bữa em không có quay kỹ lắm về mình. Hôm nay thì em hỏi vài cái điều mà các bạn ở trên đó các bạn comment đó mà hỏi. Thì không biết rằng là do đâu mà mình làm cái bonsai dừa này nè. Nói chung hồi đầu thì mình chỉ làm 1-2 cây chơi thôi. Dạ. Thì là nhà mình cũng có dừa khô, mình làm 1-2 cây để mình chơi. Dạ. Mình chơi và cảm thấy sao nó đẹp mà nó cũng lạ. Bắt đầu mình tìm tòi học hỏi thêm trên mạng á. Dạ. Bắt đầu mình thấy mình làm được, nó có cái vẻ đẹp rồi cái
tôn vinh một cái gì đó nó cũng phong thủy về dừa về cái trái dừa. Dạ. Dừa phong thủy thì dừa thì trong 3 ngày xuân thì mâm ngũ quả cầu dừa đủ xài, dừa nó cũng có mang tài lộc đến cho những người chơi. Dạ. Mình thấy từ đó cái đam mê bắt đầu mình làm. Dạ. Từ mình làm một vài cây chơi cái mình thấy được mình phát triển. Dạ. Mấy cây đầu tiên có người ủng hộ này nọ anh ha. ủng hộ rồi cái rồi mình phát triển nay cũng được 3 năm rồi. Dạ. Rồi bắt đầu từ từ bắt đầu mình thấy về mình phát triển thêm là những cái mẫu hình thú. Dạ. Hình 12 con giáp như đây là hình chú mèo tài lộc nè, năm nay là mèo tài lộc. Dạ. Đó. Tiền vô như nước ha. Dạ. Dạ. Một cái mẫu như vậy thì mình làm mình mất bao lâu anh? Cây dừa bình thường này khi mình làm được ra một tác phẩm gì đó đã từ 6 tới 8 tháng mới được một cây như vậy. Ồ, 6 tới 8 tháng. Đúng, 6 tới 8. Tức là từ một cái dừa, cái trái dừa khô. Xong rồi mình ươm nó lên. Ươm lên mình làm. Dạ. Tới 6 tới 8 tháng. Xong rồi khi mà nó lên hình thù của cái này đó bắt đầu mình làm những cái mẫu này mình anh ha. làm mẫu mình gắn vô. Cái này anh có lên phát họa hay gì không để mình lên ý tưởng trước không? Mình coi trên cái ví dụ như hình tượng 12 con giáp trên phim hoạt hình một cái hình tượng rồi đó là mình tạo mình cứ làm thôi. Mình làm cái khuôn mặt đó từ từ mình làm từ món đó mình thấy không được mình làm món khác. Dạ. Là mình thấy cho khuôn mặt nó cho nó có cái hồn đẹp, một cái dáng của một cái linh vật. Dạ. Như năm nay hình chú mèo tài lộc. Trước khi mà anh bắt đầu với cái nghề này thì anh làm cái gì ta? Công việc gì? Mình là cũng làm công nhân của công ty đó. Dạ. Thì hiện giờ thì mình cũng vẫn còn làm công ty. Dạ. Mình cũng phát triển thêm cái mô hình dừa bonsai này cũng mới lạ mà thấy nó cũng đẹp. Dạ. Cũng nhiều người thích thú. Tương lai sắp tới là mình có tập trung toàn bộ thời gian vào nó luôn không anh? Có khả năng là trong năm tới hoặc thời gian là sớm nhất thì mình sẽ phát triển mô hình nó rộng hơn nữa. Dạ. Và nhiều sản phẩm đẹp hơn nữa. Dạ. Đây là một cái sản phẩm đây mình nuôi trồng mình làm nay là được 2 năm tuổi. Wow, 2 năm để làm cái sản phẩm này. Đúng. 2 năm. Rồi 2 năm rồi mình sẽ bán nó bao nhiêu anh? Cái giá thành của cái chậu này thì mình chia sẻ đam mê những người thích môn bonsai mình chia sẻ giá từ mỗi sản phẩm từ 500.000 đến 2 triệu đồng một sản phẩm. Dạ, 500.000 tới 2 triệu đồng. Nó dao động. Như những mẫu này là mấy trăm ngàn anh? Cái này những mẫu này là giá từ 500. Dạ, từ 500 hả bạn ha? 500 mình có thể một cái mẫu này về mình chơi là vui rồi nè. Nó có thì cũng hay lắm. Gà trống, gà mái. Dạ. Ví dụ như cái mẫu này 2 năm đi thì mình có những mẫu nào mình làm ngắn ngày hơn không anh? Làm nhanh hơn. Nó có như mẫu hình con trâu này. Con trâu này là làm nhanh hơn hả? Trâu này là mình làm cây này khoảng chừng 8 tháng. 8 tháng cũng không nhanh lắm đâu à. Thì đó, thì nó giá thấp nhất là từ 8 tháng, 6 tới 8 tháng. Dạ, phải ươm nó lên như vậy là 6 tới 8 tháng. 6 tới 8 tháng là lẹ nhất. Ở đây mình có làm những cái mẫu mà nó bự hoành tráng không anh? Bự thiệt là bự. Cây nói chung là mẫu cái dừa cổ thụ thì mình cũng đang phát triển, cũng đang ươm làm ở đó. Trong tương lai này mình sẽ có sản phẩm đó. Sẽ làm dừa cổ thụ mà thu gọn lại thành bonsai. Dạ. Em nghĩ là ngoài cái 12 con giáp hay là những cái con vật này, linh vật này ra thì mình có thể sau này mình làm những cái hình tượng mới hơn, chẳng hạn như Pikachu, Pokemon hay gì đó dành cho mấy bé rồi thích chơi á. Mình sẽ phát triển theo cái thị hiếu của người tiêu dùng á. Dạ. Đây là cũng những cây thường như cây này dán trực nè. Dạ. Này cũng được 1 năm tuổi. Ồ, 1 năm tuổi. Gáo rễ ôm gáo rất là đẹp này. Dạ. Cái loại này mình cần tưới nhiều không anh? Khoảng chừng 4 đến 5 ngày mình tưới một lần, mình đem tắm nắng thôi, nó cũng dễ chăm sóc. Dạ, 4 tới 5 ngày mới tưới một lần. 4-5 ngày khi một tuần cũng được. Ồ. Tại vì cái giá thể này mình xài bằng sơ dừa rồi kia nó giữ độ ẩm rất là nhiều. Vậy thì cái này bạn nào mà bận công việc hay thường xuyên không chăm sóc cây cảnh được, mình chơi loại này ok nè. Nhưng mà nó khi mà nó cao lên như vậy thì mình cắt bỏ này ha anh. Không, mình sẽ rọc yếm nó. Dạ, rọc yếm hả? Như cái này là dụ như cái nách lá này. Dạ. Nó lên tới bằng với cái này. Nách này là mình rọc yếm này mình lấy ra. Mình rọc cái này mình lấy ra. Nó sẽ lùng rồi nó xè ra. Dạ. Khi mà các bạn mua thì anh có thể hướng dẫn các bạn luôn đúng không? Dạ. Ok anh Tùng. Thì sau cái ngày hội này không biết rằng là khi mà họ có những bạn trên kênh em á, họ có nhu cầu để họ liên hệ họ mua sản phẩm của mình á thì họ có thể liên hệ anh bằng cách nào? Mình thì xài số điện thoại là 0909 251 191, Zalo Dạ. cũng xài chỗ đó, và Facebook là dừa bonsai Thanh Tùng. Facebook là dừa bonsai Thanh Tùng ha. Dạ. Thì các bạn mình ở là 833 đường Trương Nhân Đa, xã Bình Lợi, huyện Bình Chánh, thành phố Hồ Chí Minh. Dạ. Các bạn có nhu cầu mà chơi một cái bộ môn mới này thì các bạn có thể liên hệ với ảnh ha. Dạ thì em cũng cảm ơn anh vì những chia sẻ vừa rồi. Chúc anh thành công. Dạ. Cảm ơn.
Ok, và tiếp theo mình tới với lại hợp tác xã Hoa Lan Bình Mỹ các bạn ha. Ở đây mình thấy có rất là nhiều loại hoa lan ha, rất là nhiều, đặc biệt là ở đây có những cái anh chào em. Dạ em chào anh Tên là Tuấn ha. Dạ. Anh Trinh của Beta Sale trên YouTube. Thì hôm nay anh cũng có gian hàng bên kia. Dạ. Anh đi ngang qua thì anh thấy bên đây mình trưng bày cũng bắt mắt, anh quay cho các bạn xem. Ở đây thì anh thấy có những cái này mình gọi là cũng là lan em hả? Dạ đúng rồi, đó là lan vũ nữ Peru. Vũ nữ Peru. Dạ. Là nó trồng ở trên những cái này, thường là thông thường người ta sẽ ở trong, khi mà trồng người ta trồng trong nhà hay là ở ngoài? Lan thì đa phần là mình phải trồng ngoài trời, phải có nắng, và tùy theo loại thì nó sẽ cần nắng nhiều hoặc nắng ít. Đa phần lan là sẽ trồng ngoài trời chứ không có trồng trong nhà. Dạ, chỉ có một số cây kiểng lá thì mình trồng trong nhà. Cái này thì thông thường người ta trồng người ta sẽ như thế nào em? Máng lên trên cái cây như em vậy hả? Thì cái này có thể trồng chậu hoặc là ghép gỗ đều được. Ghép vô gỗ. Dạ đúng rồi. Nhìn nó cũng xinh lắm anh. Nó còn bự nữa không em? Dạ nó còn bự á, nhưng mà cái dòng này thì nó chỉ cao thôi. Nó không có quá bự nó chỉ đâu. cao lên thôi đúng không? Cái này dạ. Ngoài cái lan vũ nữ này ra thì mình còn có loại nào nó đặc trưng hoặc là nó đẹp em có thể giới thiệu với anh? Nay thì ở đây em có đem Mocara này. Đó Mocara là cái nào ta? Xứ sở của Củ Chi. Là trồng Mocara để cắt bông. Dạ, cắt cành á. Cắt cành anh để mà cắm. thấy để người ta bán bông để cắm hoa á, cắm hoa. Dạ. Rồi có Mocara này với lại Dengo. Cái Mocara này thì nó bao nhiêu tiền em? Dạ, cây có bông thì em đang bán 70.000. Giá ở trên đây luôn đúng không? Dạ. Ok. Nụ Tết, còn không hoa thì là không hoa là cây chưa có bông á. Cái cây kia. Dạ. Mấy cái này anh thấy để ngoài đất luôn như vậy nó cũng dễ nó trồng. là dòng gửi gió, nó dễ chăm lắm. Ngoài cái Mocara này mình còn cái nào nữa em? Ở dưới đây anh thấy có cái gì 100.000 5 cây nè. Dạ, cây này là cây Dengo. Cây Dengo. Dạ. Nó cũng nhiều tên dữ ha. Dạ, nó nhiều dòng lắm. Bên đây thì mình có là 5 cánh trắng đài. Dạ, nó là dòng giá hạt á, hay còn gọi là phi điệp á. Dạ. Cái này là nó ra cái hoa là nó ra 5 đây cánh. Đây nè, hoa nó nè. Ồ đẹp quá. Nó thơm lắm. Nhìn đã ha. Dạ. Bao lâu thì nó sẽ ra được cái bông như vậy em? Mình chăm khoảng 1 năm á. Cây nó đứng ngọn thì nó sẽ rụng lá. Nó rụng hết lá như thế này bắt đầu nó ra bông. Là 1 năm thì nó sẽ ra bông như vậy. Dạ đúng rồi. Như anh bên đây nó có một cây nó rụng lá nó lên rụng nhiều nè. Đó. Anh thấy không? Nó đó. Là cây này hết đúng lá không? Nó sẽ lên bông. Ồ, nó lên bao nhiêu đó cái nụ? Dạ. Có nhiều cây nó lên hết thân luôn. Bông đó thì mình giữ được nó lâu không em? Bông này thì chơi được khoảng 3 tuần. 3 tuần? Dạ. 3 tuần là cũng ok ha. Dạ. Có nhiều loại bông thì anh thấy chỉ vài ngày là nó héo rồi. Dạ. Còn mấy cây này thì chơi được khoảng 2 tháng. Mấy dòng Dengo này thì cái này cây bà liễu, Dengo nắng bà liễu. Hoa nó thơm lắm mà nó xiên bông lắm. Tại nó vì chịu nắng nhiều. Tại vì anh thấy lan có một số loại anh thấy giá thành nó rất là cao nha. Mà ở đây anh thấy em trưng bày chỉ có vài chục ngàn. Dạ. Sao giá hữu nghị. Dạ. Mình là giá nhà vườn anh, với lại chia sẻ những cái giống mà nó dễ trồng dễ chăm, giá hữu nghị cho bà con. Dễ tiếp cận ha. Dạ, dễ tiếp cận khách hàng. Ở đây có những cái loại đẹp quá ta. Cái này là cây hồ điệp. Hồ điệp hả? Dạ. Nhìn nó cũng giống như lan bên kia ha. Dạ. Hồ điệp. Hồ điệp này thì bông nó có giữ lâu hơn không? Hồ điệp này thì là nó thuộc về hàng trưng bày nhiều hơn. Tức là bông nó anh sẽ chơi cho anh để trong nhà anh chơi sẽ được khoảng hơn 2 tháng. Hơn 2 tháng? Dạ. 180.000 một chậu thôi. Dạ. Mà chơi được hơn 2 tháng rồi sau đó là nó héo hay là mình trồng nó vẫn lên được? Thì cây nó mình vẫn có thể trồng lại được, nhưng mà mình biết trồng nó một chút. Phải có kỹ thuật hả? Dạ. Nó sẽ hơi khó hơn những dòng này. Dạ. Những dòng này là nó nghiêng về cây trồng nhiều hơn. Mấy cái loại này thì nó nghiêng về trưng bày. Mấy cái loại này thì giá thành nó có cao không? Dạ, những chậu này thì nó khoảng dao động từ 200, trăm mấy cũng có, 200 có, 300 có, tùy theo chậu to nhỏ. Ví dụ như cây này trăm mấy nè, cái dòng này trăm mấy nè. Bình thường thì ở bên mình, cơ sở bên mình có website hay là Zalo, Facebook? Dạ, gì? có Facebook. Có Facebook hả? Dạ. Facebook của mình tên là gì? Facebook của em là Nguyễn Hoàng Nam. Nguyễn Hoàng Nam. Dạ. Em có số điện thoại để mấy bạn liên hệ? Dạ có. Em đọc cho anh cái số điện thoại. Facebook với Zalo của em là 0938 751 300. Dạ. Các bạn nào có nhu cầu mình có thể là tham gia vô bộ môn lan thì các bạn có thể liên hệ với bạn Nam ha. Và bạn sẽ hỗ trợ các bạn từ A tới Z để mà bắt đầu mình bước vào con đường mình chơi lan ha. Em có bán hàng online á, em có gửi đi khắp các tỉnh thành luôn. Nên là ai có nhu cầu thì liên hệ cho em. Ok. Ok, cũng cảm ơn em về những chia sẻ vừa rồi. Chúc em buôn may bán đắt. Dạ, em chào anh. Vì đây là hội chợ nuôi trồng thủy sản công nghệ cao này nọ, thành ra là mình sẽ có một số cái sản phẩm của các vùng miền cũng như những sản phẩm công nghệ cao. Thì bây giờ chúng ta sẽ tới với lại cái thương hiệu tên là rượu Ba Kích Thanh Xuân các bạn ha.
Thì cái rượu Ba Kích này nè, mình biết nó đó là bởi vì các bạn có nhớ chương trình Rap Việt không? Thì các bạn Chi Ducky á, bạn hát cái bài là mua cho Ca Đích chai Ba Kích. Và hôm đó mình search ở trên mạng ra thì mình mới biết là cái chai Ba Kích là chai gì. Và hôm nay ở ngoài đây thì đặc biệt là mình thấy chai rượu Ba Kích ngoài đây. Ok, em chào anh. Dạ, em tên là Tuấn. Dạ. Chào bạn, mình là Nguyễn Văn Tuấn. Dạ. Mình là nhà sản xuất và phân phối rượu Ba Kích tím Hoành Bồ, Quảng Ninh. Dạ. Sản phẩm nhà mình thì đã sản xuất 26 năm rồi. 26 năm rồi anh hả? Đúng rồi. Ồ, tại vì em ít cái thấy cái sản phẩm này ở trong miền Nam. Và hôm nay thì em thấy nó lạ đó. Anh em quay cho các bạn xem. Em ở bên kênh Cá Cảnh, nhưng mà anh em thì Cá Cảnh cũng có hay giao lưu rượu bia này nọ lắm. Đúng rồi. Dạ. Thì anh có thể giới thiệu cho em và các bạn biết là ở đây mình kinh doanh sản phẩm gì không anh? Sản phẩm chính chủ lực của công ty đó là sản phẩm củ Ba Kích tím. Củ Ba Kích tím ngâm rượu. Khi mà củ Ba Kích tím ấy, là ở huyện Hoành Bồ và Ba Chẽ, Quảng Ninh, thì nó mọc ở trên những cái triền đồi ấy, sau đó là mình khai thác. Dạ. Mình về mình ngâm, mình làm sạch đi. Dạ. Sau đó là đặc biệt là cái củ Ba Kích tím ấy, thì cái sản lượng nó rất là ít. Dạ. Thì khi mà thu hoạch ấy, thì mình về mình làm sạch, sau đó là mình phải rút cái lõi. Dạ. Rút cái lõi nó bỏ đi. Và sau đó mình chỉ ngâm cái thân của nó thôi. Dạ. Và một cái ký thân tươi như thế ấy, mình ngâm với này từ 4 đến 6 lít rượu. Dạ. Và phải nhớ nó phải rượu gạo nếp. Dạ. Rượu gạo nếp, và mình ngâm như thế phải 1 năm. Thì ngâm bằng chum sành không trắng men. Ngâm bằng chum sành không trắng men. Dạ. Và để cho cái chum nó khử cái aldehyde, tức là cái độc tố ở trong rượu. Dạ, cũng phải mất một cái quá trình mình mới làm được một chai rượu như vậy anh ha. Mất rất nhiều công sức và thời gian ngâm nữa. Dạ. Và anh có thể giới thiệu cho em biết là cái điểm đặc trưng của loại rượu mình khác với những loại rượu thông thường như thế nào? Rượu Ba Kích tím ấy thì Ba Kích nó là một loại nam dược. Dạ. Nam dược thì khi mà cái củ Ba Kích ấy, nó rất tốt cho xương khớp, gân cốt của nam giới. Dạ. Và đặc biệt là nó hỗ trợ về giải quyết về cái sinh lý của nam giới. Nên khi mà sử dụng điều độ rượu Ba Kích tím này ấy, thì nó có tác dụng là bồi bổ cơ thể và khỏe hơn đúng không anh? Đúng rồi. Dạ. Nó giãn xương cốt cho nam giới. Dạ. Nữ giới ấy, thì là dùng cái Ba Kích tím tươi ấy, mình nấu nước lên xong mình uống. Dạ. Cũng rất là tốt. Ngoài rượu Ba Kích tím thì mình còn rượu Sâm Cau Ngọc Cẩu. Rượu này là rượu Sâm Cau Ngọc Cẩu. Sâm Cau Ngọc Cẩu. Dạ. Sâm Cau thì ở nhiều địa phương mình có, nhưng mà Ngọc Cẩu thì chỉ có chủ yếu là miền Tây Bắc thôi. Dạ. Tây Bắc, và nó mọc giống như nấm ấy. Ngọc Cẩu nó là giống như cái nấm ấy nè. Đúng rồi. Dạ. Thì hai cái này kết hợp với nhau thì là mình cũng phải ngâm cả 1 năm. Ngâm 1 năm. Dạ. Rượu, tất cả rượu nhà mình là đều ngâm 1 năm hết. Dạ. Và để có thành phẩm như mẫu mã như thế này. Dạ. Ngoài ra thì còn có rượu dâm dương hoắc táo mèo. Dạ. Rượu này thì nhiều người nói rằng là táo mèo thì nó hơi chua. Dạ. Nhưng thực ra là bởi vì do cái quá trình mà mình ủ và kinh nghiệm là thì dạ. táo mèo nó sẽ không chua, với điều kiện là phải ngâm cả 1 năm. Dạ. Ít nhất là phải 1 năm. Dạ. Thì những cái sản phẩm nhà mình đều là những cái sản phẩm mà đã có kinh nghiệm 26 năm làm rồi. Dạ. Nên là uống nó rất êm. Dạ. Và khi mà cái người dùng sáng hôm sau cảm thấy nếu mà dùng vừa phải điều độ thì cảm thấy người rất là khoan khoái. Dạ. Như là nói chung là uống rượu nhưng mà mình nó bồi bổ sức khỏe luôn anh ha. Đúng rồi, mình không dạ. không được lạm dụng nữa. Dạ dạ. Những cái sản phẩm rượu Ba Kích thì công ty mình còn phân phối những cái hàng sản phẩm về đặc sản sạch của các tỉnh thành, thì cũng đều là từ nguyên liệu từ thảo dược, nam dạ. dược, và được nhiều thế hệ dùng và dạ. truyền lại. Dạ. Ok, thì không biết là sau cái hội chợ triển lãm lần này thì không biết là các bạn khi mà các bạn có nhu cầu sử dụng sản phẩm bên mình thì các bạn có thể liên hệ anh bằng cách nào nha? Hiện tại thì trên rượu Ba Kích thì đều của công ty thì đều có số điện thoại trên chai, nhưng mà trong phía Nam thì các bạn có thể liên hệ với công ty qua cái địa chỉ là số 2/4 đường Đỗ Nhuận, phường Sơn Kỳ, quận Tân Phú. Dạ. Và số điện thoại là 0974 112 936. Là trong thành phố và trong miền Nam thì mình ship hàng tận nơi. Dạ. Dạ, thì em cũng cảm ơn anh về những chia sẻ về rượu Ba Kích vừa rồi. Cảm ơn anh và chúc anh thành công. Cảm ơn Tuấn, cảm ơn các bạn đã xem kênh. Dạ. Cũng có một món quà nho nhỏ đặc sản của kênh. Dạ, ngại quá. Tặng bạn Tuấn. Dạ, em cảm ơn anh nhiều. Cảm ơn các bạn. Khi mà sử dụng sản phẩm này thì em sẽ review cho các bạn biết là rượu này nó cảm giác như thế nào để các bạn có thể có trải nghiệm tốt hơn về sản phẩm. Cảm ơn Tuấn. Dạ, cảm ơn anh rất là nhiều. Ok, và ở đây là công ty cổ phần Thủy Canh miền Nam. Thì ở đây á là mình đi ngang thì mình thấy có những cái mô hình mà trồng rau sạch đó rất là đẹp các bạn, rất là bắt mắt. Thì không biết cái này nó có khó làm không để mình đi kiếm chủ cửa hàng này mình hỏi ha.
Em chào anh. Em là Tuấn, chủ kênh Beta Sale. Thì bên em cũng là chuyên cá cảnh thôi. Nhưng mà hôm nay ở hội chợ thì em có gian hàng phía dưới. Em tới em quay để mà cho các bạn trên kênh em có một trải nghiệm mới về thủy canh này nọ. Thì không biết là cái sản phẩm này của mình nó là như thế nào nữa. Sản phẩm của anh hả? Thì cái này là mình có một bộ sản phẩm rồi. Mình đã hoàn thiện cái sản phẩm này. Thì sản phẩm này là trồng từ lúc nhỏ thì mình đã hoàn thiện hết một bộ sản phẩm. Thì cái này dành cho gia đình, hộ gia đình. Hộ gia đình này là ở có vị trí đất rất là nhỏ, mình sẽ thiết kế bộ này. Cái này là thông thường là người ta có nhu cầu sử dụng rau sạch thì người ta liên hệ bên mình để mình set cho một cái dàn này thôi. Đúng rồi, để báo cáo cụ thể từng cái mình bao từ A đến Z, mình sẽ làm hoàn thiện ra cái cây như vậy, hướng dẫn cụ thể hết luôn. Một cái bộ này thì nó khoảng bao nhiêu tiền anh? Hiện tại bây giờ ở hội chợ triển lãm này á thì mình đã giảm giá là 5 triệu, mình bán còn 3,5 triệu, giảm giá 30%. Giảm giá. Mình tranh thủ thời gian này để mình ra hội chợ, mình có thể mà trải nghiệm cái bộ sản phẩm này, là mình có thể là mình làm cái bộ cho gia đình. Tại vì theo mình thấy là nhu cầu sử dụng rau sạch hiện giờ đang rất là cao, mà có một sản phẩm này thì cũng rất là ok các bạn. Ngoài ra thì bên đây em còn thấy một cái bộ nó lạ mắt hơn nè. Đúng rồi. Cái này dành cho những cái chỗ không có không gian anh ha. Đúng rồi, chỗ đứng. Mình trồng được bao nhiêu thể loại rau ở trên đây anh? Mình mua có thể là 5-6 loại rau cũng được, nhưng mà nó cùng thời gian. Ví dụ là 1 tháng thì loại rau nó sẽ 1 tháng cùng một lứa luôn, chứ không phải cho là cây lớn cây nhỏ được. Mình có thể trồng những loại rau gì ạ? Cải xà lách nè, cây này cải xà lách ha, cải bẹ xanh, rồi cải ngọt, cải bẹ dúng nè, cải thè. Rồi cải xà lách kiểu nó dạng nó những loại rau thông dụng anh ha. Đúng rồi. Rồi cải thè nè, cải ngọt nữa, cải ngọt bên kia. Rồi. Thì không biết là mình mất bao lâu để mình trồng lên cái cây như vậy anh? Hiện tại cây này á thì nó khoảng là 15 đến 20 ngày rồi cây này. Còn nếu mà quy trình sản phẩm thành sản phẩm thì mình có để mẫu bên kia luôn anh ạ. Mời anh qua đây. Đây là quy trình nè. Này là từ cây nhỏ, lúc mình ương á, mình bảo hành hết tất cả. Nếu mà khách có sử dụng cái nhu cầu mà sản phẩm thì hướng dẫn. Cái này là từ đầu nè, từ cây nhỏ nhất. Đúng rồi, ương ra cái viên này mình có cung cấp tất cả sản phẩm liên quan tới cái cây rau. Xong từ từ lên, lên ương từ từ lên. Nó hình trái tim rồi. Đúng rồi. Xong lên cái tới cỡ này, xong lên đưa lên vàng đó. Đưa lên vàng rồi đó. Thì bao lâu thì nó ra cái đó anh? Bao đó cái đó khoảng 15 ngày á. 15 ngày sau ra cái đó, nhanh dữ. 15 ngày sau nữa là thu hoạch. Vậy là tính tổng là khoảng chừng mình mất 30 ngày. Cỡ 30 ngày là mình có đồ ăn rồi. Đúng rồi. Vậy thì mình cứ thí dụ như bạn nào mà tuần lễ mà sử dụng một lần thì mình trồng 4 vàng hợp lý quá ha. Đúng rồi. Đúng rồi. Còn cái này là dung dịch. Dung dịch để mình sử dụng cho thủy canh ha. Có hàng của nhà nước. Cái này để giống như là phân nước anh hả? Hữu cơ, đúng rồi. Phân hữu cơ. Rồi bên đây là mô hình lớn. Ví dụ mà gia đình mà đã hoàn thiện xong ha, cái đó là sử dụng cho gia đình nhu cầu rau sạch. Còn cái này là mô hình lớn của một cái để sản xuất, để cung cấp cho thị trường thành phố này. Hiện tại bây giờ thành phố mình không đủ để cung cấp. Hiện tại cái rau này á mình trồng ở vùng nóng mình nè. Trồng nóng. Cái này là giải pháp mình luôn, trồng ở thành phố luôn. Đúng rồi. Thông thường cái này em biết là người ta mua ở Đà Lạt là nhiều. Đúng rồi, trên Đà Lạt xuống đây nó sẽ, thứ nhất là khấu hao, thứ hai là nó sẽ bị ảnh hưởng, không đẹp, không được ngọt, nó mất cái độ ngọt đó. Cái rau này rất là ngọt, nó ngọt từ ở vị trí này lên vị trí này. Đó. Rồi hiện tại cái đây là cái sản phẩm của này á là dành cho những cơ sở lớn để áp dụng cho cái cho công ty xí nghiệp mình nó sử dụng cái hàng này để sạch và cho an toàn cho xí nghiệp. Thì mình có mô hình rất là lớn, thì nếu mà cơ sở nào mà có nhu cầu á thì liên hệ cho mình để mình set up một cái mô hình lớn để bảo vệ an toàn. Cái rau này rau rất an toàn, sạch sẽ. Nói chung là bảo đảm. Thì hàng mình có bảo đảm bên cái này mà nhà ai mà có đất ha, cái người ta nhờ bên mình set up cái này xong là có thể là làm bàn giao hết tất cả luôn, thành một trang trại rau để mà cung cấp cho chợ này nọ rồi. Cái này là 1.000 m² nè. Hiện tại là không có sử dụng bằng con người, chỉ sử dụng bằng máy móc hết. Công cụ quản lý bằng điện thoại hết. Giám sát bằng điện thoại hết. Hiện tại 1.000 m². Hay quá anh ha. Còn cái này là cái này á, thì cái sản phẩm của công ty hợp tác xã mình. Hợp tác xã nông nghiệp Tuấn Ngọc ha. Cũng được bình chọn là hàng Việt Nam chất lượng cao. Bình chọn. Thì sản phẩm anh tạo ra thì có đây là rau bồ công anh nè.
Đã có mã ở đằng là ngoài trừ anh thi công thiết kế những cái kia ra thì bên mình còn có cung cấp sản phẩm rau sạch luôn anh ha? Cả thành phố mình luôn. Dạ. Đây. Này rau cải ngọt. Dạ. Tất cả các loại rau còn nhiều lắm. Hay quá. Cái này là bảng giá nè. Đường bó xôi là 15.000 một bịch, cải dúng là 15.000 một bịch. 300g á. Và những loại rau sạch khác ha. Thì cái này là 300g mình nè. Đúng rồi. Cái này là giá của hội chợ hay là giá bên mình cung cấp luôn anh? Giá nói chung là cung cấp luôn, nhưng mà thực tế á, là mình đang hiện tại ở chợ đây mình giảm giá, là có nghĩa là mua 4 bịch tặng 1 bịch cho hộ gia đình để thưởng thức sử dụng cái món rau sạch của mình. Dạ. Biết được, cảm nhận được, mình tặng kèm thêm 1 bịch là 4 bịch 60.000. Dạ. Chạy như là 1 ký khoảng từ tất cả các loại rau nằm trung bình khoảng từ 40 đến 60.000 một ký. Dạ. Nó cũng bình quân cho cái dao mình, chứ không có mắc hơn ở dạ. như vậy kia nào. Ok, em cảm ơn cũng anh. bình ổn giá. Dạ. Ok, thì em cũng thay mặt các bạn cảm ơn anh vì những chia sẻ vừa rồi. Chúc anh thành công. Dạ, chúc anh sức khỏe nha. Dạ. May mắn nha. Dạ. Ok các bạn ha, thì mình có gặp cái sản phẩm ống hút sậy này ở trên mạng. Có một lần mình xem YouTube thì mình thấy, nhưng mà may mắn hôm nay ra hội chợ hôm nay thì mình có thấy cái sản phẩm này ở ngoài hội chợ này. Và may mắn hơn nữa là mình có gặp cái chủ cửa hàng này ở ngoài đây. Và em chào chị, em tên là Tuấn. Xin chào bạn, mình tên là Phương. Em là chủ của kênh Beta Sale, bên em là chuyên về cá cảnh, sinh vật cảnh. Nhưng mà hôm nay thì em có cái gian hàng ngoài đây, cái mình đi quay review thì mình thấy vô tình mình thấy cái sản phẩm bên mình. Thì hôm nay không biết là chị có thể giới thiệu em và các bạn biết về cái công dụng, công năng của sản phẩm mình và những điểm độc đáo không ạ? Đầu tiên thì Phương là giám đốc xuất khẩu của công ty Manas và phải cảm ơn Tuấn rất là nhiều. Dạ. Bởi vì ở đây rất là tủi thân, bởi vì nhiều người sẽ thấy sản phẩm này ban đầu thì hết gọi mình là bã mía, thì lại tới phiên gọi mình là cỏ bàng, hoặc thậm chí cuối cùng là cho mình là tre. Dạ. Do là cái chất liệu của bạn này như thế này. Dạ. Nên là rất là dễ gây nhầm lẫn là tre, nhưng thực sự ra là sậy. Dạ là sậy. Manas chúng tớ là sậy. Dạ. Chúng tớ là hệ sinh thái của sậy. Dạ. Vậy thì ngày hôm nay thì có rất là nhiều người hỏi là tại sao ống hút có rất nhiều chất liệu thiên nhiên, tại sao lại chọn sậy mà không phải chọn những cái thứ khác? Dạ. Vậy thì có thể đây gọi là tận dụng sinh sau đẻ muộn. Dạ. Khi mà mình thấy các bạn đi trước, các bạn đã làm thành công hoặc các bạn thất bại ở đâu đấy rồi, thành cái bài học cho bản thân của đơn vị mình. Dạ. Và để rồi trong tất cả các cái ống hút thiên nhiên ấy, bên mình biết được là nhược điểm của từng loại ống hút thiên nhiên sẽ là gì. Dạ. Ví dụ như là thứ nhất này, không chịu được nước sôi. Dạ, đúng Thứ rồi. hai là tuổi thọ không quá được 10 tháng, rất dễ bị nấm mốc. Dạ. Hoặc cái thứ ba là không có các cái nhiều kích thước lựa chọn về mặt kích cỡ. Ví dụ như là trà sữa trân châu chẳng hạn, thì cái thể viên trân châu này mình phải cho tới 8mm, đúng không Dạ, ạ? nó bự. Thế thì đâm ra là bên mình sinh sau đẻ muộn, khắc phục Dạ. hầu hết tất cả những cái yếu tố đó. Bên Dạ. mình dùng được với nước sôi hoàn toàn. Dạ. Mà lại tuổi thọ sản phẩm cam kết 1 đổi 1 trong vòng 1 năm nếu như bị nấm mốc. Dạ. Và tuổi thọ của sản phẩm lên tới tận 2 năm. Dạ. Bởi vì tụi mình đã khắc phục được hết tất cả những cái gì bài học của các anh chị đi trước rồi. Dạ. Thế thì cái câu chuyện của tụi mình ý, thì khá là đặc biệt, bởi vì ngày hôm nay tụi mình đang nằm trong các doanh nghiệp có tác động tới xã hội. Dạ. Cái lý do cái câu chuyện khởi nghiệp của Manas mình cá cược rằng các bạn sẽ chưa từng thấy nghe bao giờ cả. Dạ. Bởi vì nó xuất phát từ một cái trung tâm cai nghiện. Từ một trung tâm cai nghiện chị hả? Đúng rồi, nó xuất phát từ một trung tâm cai nghiện. Bạn sáng lập, thuyền trưởng của chúng mình tên là Hoàng Sơn Đức, bạn ấy là CEO. Dạ. Và mình tên là Đinh Thúy Phương, mình là đồng sáng lập. Và cái câu chuyện mình có trong đội của mình có thêm 2 bạn nữa, là bạn Nguyễn Thị Nga là một bạn rất là giỏi trong lĩnh vực nông nghiệp, là một kỹ sư nông nghiệp. Dạ. Và bạn Nguyễn Thị Thu Huyền là một sinh viên tốt nghiệp bằng giỏi của Đại học Ngoại thương Hà Nội. Dạ. Và 4 chúng mình đều là giáo viên tình nguyện trong khu cai nghiện. Dạ. Và khi tụi mình làm tình nguyện như vậy, tụi mình nhận ra có một cái câu chuyện ấy, nói ra mọi người đừng ném đá. Dạ. Cai nghiện rất dễ. Mình nhắc lại lần 2, cai nghiện rất dễ. Dạ. Và mình nhắc lại lần thứ 3, cai nghiện rất dễ, bởi vì nhiều người có thể cai nghiện 5-6 lần không sao hết. Dạ. Nhưng cái khó là ở khâu tái cai nghiện cơ. Tái cai nghiện. Dạ. Bởi vì khi mà họ quay trở lại cuộc sống, họ không hòa nhập được, họ sẽ chán nản, họ sẽ lại quay lại con đường xưa cũ. Dạ. Vậy thì cái câu hỏi của tụi mình là làm thế nào để cho họ đứng vững được sau khi họ cai nghiện thành công. Dạ. Thì đại đa số 78% họ đều đưa ra một chung một vấn đề thôi, họ không có việc làm. Chính dạ, vì thế họ tái cai nghiện. Dạ. Vì thế tại trong trung tâm của chính Manas đây, Manas quyết định làm 2 bước. Dạ. Bước thứ nhất là phải trả lời một cái câu hỏi, có một cái công nghệ khoa học như thế nào đấy. Dạ. Không phải làm ra có chip triệu đô, mà nó phù hợp với tâm sinh lý của các anh em đã có một thời gian sử chất kích thích rồi. Dạ. Thì nó phải đơn giản, nhưng nó phải rất là làm ra với số lượng sản phẩm có thể thương mại được. Dạ. Vậy thì trong một cái dịp
CEO là bạn sáng lập của bên mình, bạn ấy chỉ đi phượt thôi. Bạn ấy phát hiện ra là có cái đám cháy mà bụi khói mù lên. Và bạn quay đến bạn hỏi người nông dân đây là gì. Họ nói đây là sậy. Và sậy xâm lấn đất đai của họ. Họ phải đốt sậy đi hàng ngày để lấy đất canh tác. Thì cái người CEO của mình mới nói rằng là bạn này, sậy này nó có sức sống mạnh mẽ như thế. Và bạn bắt đầu bạn quan sát cái thân cây. Và cái ý tưởng của bạn nói ra rằng là khi mà trên thế giới mọi người luôn nói về khái niệm như là sống xanh này, kinh tế tuần hoàn này, bảo vệ môi trường này. Và vậy thì nếu như từ cái vật dụng bị đốt đi như thế này mà lại sinh ra được tiền cho bà con nông dân thì sao? Mà nó lại bảo vệ cho môi trường và nó cho sức khỏe người tiêu dùng thì sao? Vậy thì nó sẽ là ống hút thiên nhiên. Và bạn và các đồng đội của mình dành 1 năm nghiên cứu phát triển sản phẩm để làm ra một cái ống hút mà đang độc quyền trên thị trường là phủ sữa. Cho nên bạn thấy nó hoa hậu không? Nó dài, nó mướt, nó rất là đẹp. Nó không giống như là các cái cây cong cong bạn thấy ở trong thiên nhiên ở ngoài á. Tụi mình tự làm ra giống sậy ưu thế live của bên mình. Và đặc biệt ý, bạn mới đang cầm size M, size L nhưng mà size XL của tụi bên mình á thì gọi là bao cả thế giới topping luôn. Mình sẽ cho bạn xem thử vì hiện nay mình không có mang nhiều mẫu. Hàng mà XL của tụi mình ý thì sẽ phải có đường kính từ 12 đến 15mm. Vì kích thước tiêu chuẩn của topping sẽ là 8mm. Như vậy thì để bao cả thế giới cho chân trâu thì nó sẽ phải khoảng 12 cho tới 15mm. Mình lấy ví dụ đây là một cái ống hút về trà sữa. Bạn đã thấy rõ cái sự khác biệt của nó với cận size S đi. Đây. Bạn thấy rõ sự khác biệt giữa size S và size XL chưa? Mặc cái này mới chỉ là L thôi á. XL của tụi mình còn lớn hơn nữa. Như vậy thì bạn sẽ thấy rằng là với một sản phẩm đơn giản như thế này thì những cái người mà ở trong trung tâm phục hồi nhân phẩm và cái đơn vị mà chiến lược của Manas là nơi Manas lấy nguồn nhân lực á. Manas luôn lấy nguồn nhân lực ở đấy ra và đã giúp cho các bạn tập với việc ngồi máy của Manas, ngồi thi công làm việc với máy của Manas để làm ra được những cái sản phẩm như thế này. Vậy đây là sản phẩm đầu tiên là sản phẩm ống hút. Nhưng mà sau đấy rồi ấy, thì bắt đầu nghiên cứu và yêu cái cây sậy này hơn thì phát hiện ra rằng cây sậy nó giống như một cái lời giải rất tuyệt vời cho bà con nông dân. Vậy thì ngoài cái sự ghi nhận của chúng mình ở đây sẽ có những gì? Từ tháng 8 năm 2022 chủ nhà APEC là Thái Lan. Và ở Việt Nam mình có duy nhất 2 nhà khoa học được cử đủ cái hồ sơ để làm đại diện tại nhà khoa học lãnh đạo. Và trong đấy là có chính là mình, thành viên của Manas, mình cũng là chủ nhiệm đề án luôn. Và đề án của mình là xây dựng cả một hệ sinh thái từ cây sậy này. Rễ của cây sậy chính là làm thành trà sậy, thân chính là sản phẩm đầu tiên đã làm thành công. Và ống hút sậy, hoa tụi mình làm thành chổi và những gì chưa giải quyết được hết ý tụi mình làm phân bón hữu cơ hoặc là tụi mình sang thành viên nén gỗ. Có những cái sản phẩm rất là độc đáo. Bởi vì CEO của mình ý, bạn ấy đã được bằng sáng chế làm ra phở tươi tại Hàn Quốc và khi về nước năm 2019 bắt tay vào nghiên cứu sản phẩm này, bạn ấy đang hứa hẹn cho ra một cái sản phẩm mới. Đấy là chính lá sậy, bạn ấy sẽ làm thành phở sậy. Phở sậy, chay mặn đều ăn được. Đây là một món quà mà giống như cả một người con đã đi xa và quay trở về Việt Nam mong muốn được làm thành cái sản phẩm này. Và cái tâm tình mà lớn nhất của đội Manas khi mà bên mình bắt đầu làm cái câu chuyện này vì cái sứ mệnh đấy là trồng lại cuộc đời. Tụi mình vì cái sứ mệnh này tụi mình đã bước đi với nhau từ tháng 4 năm 2020 và đã ngủ trong vòng 2 năm Covid. Đến tháng 3 này tụi mình mới thức dậy. Nếu mà không có Covid thì chắc bây giờ mình đã phát triển rất là lớn luôn hả chị ha? Ưu và lợi ở chỗ là gì? Dùng 2 năm đấy để chúng mình xây dựng vùng nguyên vật liệu. Hứa hẹn vùng nguyên vật liệu của mình chính trở thành công viên sậy đầu tiên tại Việt Nam. Và cái Tết này sẽ là một địa điểm check-in mới dành cho các bạn trẻ tại thủ đô Hà Nội. Chị, không biết là cái sản phẩm này mình hiện đang cung cấp ở đâu chị ha? Cho đối tượng nào ha? Cái này thì lại bắt đầu sẽ hơi bất thường đấy. Nó là từ một cú sốc tâm lý. Trước Covid ý, thì thị trường chính của Manas là thị trường xuất khẩu. Bởi vì ở bên châu Âu người đã cấm dùng ống hút sử dụng một lần rồi. Cho nên là nhờ cái lợi thế là vùng nguyên vật liệu bên mình tự trồng 6 hectare. Và một cái đặc thù rất hay của sậy nha, năm nay nó chỉ ra một cái thân, một cái gốc đấy ra 50 thân. Năm sau nó ra 100 thân. Nó gấp đôi lên. Đúng rồi. Và khi các bạn trồng vùng nguyên vật liệu ấy đã phải như chơi cờ rồi. Đã phải tính xem là khu vực này khai thác tháng mấy để lại mấy khoảnh đất như thế nào để năm sau tiếp tục được sinh ra. Vì thế sản lượng của tụi mình ý
Về mặt xuất khẩu rất là ăn chơi xả láng. 3 tháng chơi 9 công. Có nghĩa rằng 1 tháng bên mình có thể xuất khẩu được 3 công. Bức tranh đẹp không? Trước Covid nha. Em đẹp hả chị ha? Sau Covid cuộc sốc tâm lý này. Bây giờ 3 tháng 1 công. Gió đổi chiều. Nó giảm là lý do tại sao chị? Bởi vì thứ nhất là phí tăng rất là cao, thứ hai là gì, đối tác kịp phá sản sau Covid rồi. Vậy hiện giờ là mình có đánh vào thị trường trong nước không chị? Cái này mình có sản phẩm sử dụng trong nước không? Chính thế đấy, là bên mình sau thời điểm Covid, sau cuộc sốc tâm lý bắt đầu quay trở lại với thị trường trong nước. Và với thị trường trong nước thì hiện nay bên mình đã có những cái đóng gói. Ví dụ như đóng gói này, đóng gói quà tặng này, sẽ có rất nhiều câu dễ thương thì theo tâm lý của các mọi người. Ví dụ này, nghiêng đầu gương mặt đăm chiêu, nhìn anh em có liêu siêu tí nào. Mấy cái này nhìn nó giống như mấy cái style Tết, nhìn rất là hay á. Vũ trụ chia thành 4 chiều, chiều thứ 7 em có rảnh không? Như vậy thì tùy mỗi một bạn, các bạn có thể lựa chọn những cái câu mà các bạn cảm giác là các bạn hứng thú chẳng hạn. Vậy thì đây là một món quà gift set. Trong một gift set như này các bạn sẽ có 3 lựa chọn S, M, L cùng với cái que sửa cá nhân các bạn có thể sử dụng sửa lại cho bản thân mình sử dụng. Sau đó đây là đóng gói cho hộ gia đình này, ống trụ tròn này. Ồ, cái này cũng là ống hút luôn hả chị? Em tưởng là gói trà, cái hũ trà không á. Đây là một cái bao bì đóng gói khá là đặc biệt. Vậy thì sau khi đó thì tụi mình sẽ có một cái gói đóng gói tiết kiệm hơn dành cho các số lượng mà mua nhiều các cái này cũng là ống hút luôn hả chị? Đúng rồi, nhưng mà có tới tận 100 ống ở trong đấy cơ. Cái này những cái quán họ sẽ sử dụng hả chị ha? Nó tiết kiệm cái chi phí bao bì hơn. Đúng rồi, và tính ra chỉ còn lại chưa tới 500 đồng một ống hút. Mà mình sử dụng lại thì nó cũng không có tốn kém lắm so với ống hút sử dụng một lần bỏ. Thật ra có các bạn, mình quan sát các bạn trẻ, các bạn có một thói quen hoàn toàn mới. Khi các bạn vào quán, các bạn đã lựa chọn ống hút này rồi thì các bạn lại hay tự chủ cầm ống hút về. Bởi vì các bạn biết rằng là nó chỉ cần rửa thôi, nó sạch, vì nó chỉ là đồ uống như kiểu nước tông hay nước ép sinh tố thôi. Nó có dầu mỡ hay là màng thức ăn gì để mà phải vứt đi đâu. Chỉ rửa lại là các bạn thể sử dụng được. Thì mình phát hiện ra rằng là các bạn lại rất hay nhặt mang nó về để dùng tiếp tục cho bản thân mình. Đặc biệt là khối văn phòng á, họ rất thích cái này. Bởi vì đặc biệt phụ nữ có son, cứ dính son xong lại phải thay một cái ống hút hơn là gì, để lại một cái vành son ở đây nó kém duyên một chút xíu. Thì đây là một trong cái sản phẩm đang bán là khá tốt dành cho khối văn phòng. Em nghĩ là thói quen hiện giờ thì em cũng thấy những bạn văn phòng thì thường đem ly theo. Ly thì thường sẽ có ống hút. Thì cái này nó cũng là một cái trải nghiệm thay đổi cái cách dùng thông thường của mình. Thông thường thì ra uống quán cà phê rồi cái như chị nói đó, ra quán cà phê xong rồi cái mình uống cà phê xong mình bỏ lại cái rác ở quán cà phê thì nó cũng sẽ mất duyên. Nếu mình có một cái ly và một cái ống hút như vậy nó đẹp hơn hả chị ha? Thì nó lịch sự hơn. Và là gì? Tác động môi trường nữa và các bạn đang cùng với cả Manas tham gia trồng lại cuộc đời. Thì sau cái buổi hội chợ này thì không biết là những bạn trên kênh em họ xem được sản phẩm này, họ có thể mua sản phẩm này ở đâu chị hả? Shopee là người bạn thân. Shopee ha chị ha. Shopee mà mình search Manas ha chị? Đúng rồi. Chính là ống hút cỏ sậy Manas. Và ngoài ra chính trên cái trang fanpage của Manas thì lại có một độc quyền hiện nay chưa chia sẻ với các cái đối tác khác. Đấy là bên mình bán trà sữa sậy. Có trà sữa sậy luôn. Đúng rồi, trà sữa sậy và trà sữa thảo mộc. Hoàn toàn từ sậy hết. Cũng chỉ bán độc quyền tại trên cái Facebook trang của nhà Manas và thôi, ống hút Manas. Thì em cũng cảm ơn chị về những chia sẻ vừa rồi. Cảm ơn chị rất là nhiều. Cảm ơn bạn rất nhiều. Chúc bạn thành công. Cảm ơn chị. Ở đây thì mình còn thấy thương hiệu Ba Huân ha, một thương hiệu cung cấp trứng gà rất là nổi tiếng các bạn ha. Ở phía bên đây thì mình thấy họ có máy nướng bánh, chắc là đơn vị này chuyên sản xuất máy để mà làm bánh các bạn, làm bánh số lượng lớn. Còn góc bên đây thì mình thấy có một cái bảng họ để là cà phê Lan Ban Mê, mô hình nhượng quyền xe cà phê không đồng. Để mình vào trong mình xem là nó như thế nào các bạn ha. Ở đây là những hạt cà phê tươi nè. Phía bên đây thì mình thấy có cà phê gói. Dạ em chào chị. Em tên là Tuấn. Dạ chào em. Em là chủ của kênh Beta Sale. Thì em bên Cá Cảnh, nhưng mà hôm nay em có cái hội chợ ở ngoài đây á, có cái gian hàng ngoài đây thì em đi quay review cho các bạn xem. Em thấy tự nhiên thấy lạ là ở đây mình có cái bảng là nhượng quyền với mô hình xe cà phê không đồng á chị. Chị chào em. Chị là Lan Ban Mê, chị là giám đốc công ty sản xuất và cà phê Lan Ban Mê. Thì hiện tại bây giờ thì em cũng biết là xu hướng người Việt Nam mình là đi đâu mở mắt ra cái gì cũng cà phê hết. Và bây giờ là sau Covid là có rất là nhiều sinh viên và những chị em bỉm sữa thiếu công ăn việc làm rất là nhiều. Vì vậy nên đâm ra là chị muốn
tạo công ăn việc làm cho những anh chị em ở thành phố Hồ Chí Minh nói chung và cả nước nói riêng. Thì chị mới suy nghĩ ra cái mô hình là nhượng quyền không đồng cho tất cả các bạn sinh viên. Không đồng là không tốn một đồng nào là được nhượng quyền thương hiệu bên chị luôn. Đúng rồi, đúng rồi. Ngoài ra chị còn đào tạo, tại vì tất cả các bạn sinh viên các em hầu như đa số là không ai biết pha chế hết. Thì chị sẽ đào tạo cho các bạn pha chế từ A tới Z. Để là sau khi mà nhượng quyền cái mô hình xe cà phê, tức là mấy cái xe mà mình hay thấy để ngoài đường đúng không? Đúng rồi, đúng rồi. Rồi xong rồi chị sẽ hướng dẫn và đào tạo pha chế ra cái hương vị cà phê giống như bên chị có. Đúng rồi. Ngoài ra thì chị có một cái quán hỗ trợ cho công ty chị ở số 5 đường Đồ Sơn, phường 4, quận Tân Bình. Chỗ đó là cà phê quán của chị cũng đã được gần 14 năm rồi. Thì ở vị trí đó chị có thêm 100 món nước, tất cả các loại món nước để bổ trợ cho cái nhượng quyền không đồng. Ngoài cái xe cà phê ra thì nhiều lúc có cái mấy bạn thu nhập ít thì chị sẽ dạy cho các bạn pha chế thêm khoảng 100 món nước nữa. Các bạn có thể lựa chọn bán kèm với cà phê để tăng thêm thu nhập. Ngoài cái quầy ở trưng bày ở đây thì chị còn một cái quầy nhiều sản phẩm hơn trong kia. Chị mời em theo chân chị để trải nghiệm. Đây, chị xin giới thiệu sơ qua về cái quầy sản phẩm của bên chị. Ở đây có tất cả những cái dòng cà phê trái chị hái từ ở Đắk Lắk về luôn. Cái này là nguyên cái cây chị hái theo. Đúng rồi, chị hái từ cây trên Đắk Lắk về và chị tách vỏ ra. Cái này là sản phẩm mình tách vỏ rồi. Hạt sống. Cái này là chị đã rang chín nè. Là từ cái này khi mình rang nó ra cái này. Đúng rồi em. Còn cái này là những cái hạt mà mình còn tươi đúng không chị? Còn tươi hái trên cây, nông dân hái trên cây xuống. Chị hái từ Đắk Lắk xuống luôn, hơn là mùa cà phê em. Ở đây á thì em thấy là chị có rất là nhiều loại cà phê. Không biết là tại sao lại có nhiều loại vậy hả chị ha? Thường á thì cà phê á có rất là nhiều người uống theo gu nhẹ, gu mạnh và rất là biết thưởng thức cà phê. Vì vậy nên đâm ra là hậu đắng, hậu chua, hậu chát. Còn hậu nữa ha. Em uống cà phê rất là nhiều nhưng mà thường em quan tâm đấy là cái gì không? Là cái độ đậm của cà phê. Tại mình uống nhiều mà nó đậm quá mình ép tim á. Thành ra là thường uống cà phê em hay kêu người ta là cà phê lãng loãng thôi. Mà hôm nay là nhờ chị chia sẻ mà em biết được là nó còn cái hậu nữa. Đúng rồi, có những cái hậu để hợp gu với từng khách hàng. Bên chị là trực tiếp sản xuất, vì vậy nên đâm ra là gu từng khách hàng đưa ra là chị đáp ứng được nhu cầu cho khách hàng từng người để những người mà bệnh tim, cao huyết áp cũng có thể dùng được sản phẩm cà phê bên chị luôn. Đây, ví dụ như cái gu này nè là gu rất là mạnh, dùng cho tất cả các anh chị em mà nghiền cà phê và đô mạnh là chị đáp ứng được gu này. Cái này là có em uống là ép tim nè hả chị? Đúng rồi. Như em là chị phải giới thiệu gu này nhẹ nhàng, dành cho những bạn nữ, những cô chú mà bị tim cao huyết áp là đô nhẹ nhất. Nhưng mà cái này cái hậu nó như thế nào chị? Hậu này là vị đậm nhẹ và có hơi mùi thơm thoang thoảng của cái mùi sữa. Cà phê sữa là thích loại này nhất, dành cho cái cà phê sữa. Còn cái cà phê cu ly đây dành cho những anh chị em đô vừa, hậu đắng mà chuyên về cà phê đen. Cái cu ly là nó như thế nào, nó khác với cái này, tại sao nó có tên cu ly chị hả? Cu ly là mình gọi là tên tiếng Anh, chứ còn hàng Việt Nam mình gọi là hàng bi. Hàng bi thì đa số cái hạt của nó bi, có nghĩa người Việt Nam mà gọi bi là vì cái trái của nó em là thường cái một cái cà phê tươi nó sẽ tách ra thành 2 nhân, nhưng mà riêng cái hàng bi này một trái cà phê đúng một cái nhân. Nó là một nhân thôi, nên gọi là cu ly. Cu ly hàng bi, rồi gọi tròn gọi là bi để cho dễ nhận biết. Uống cà phê bao nhiêu năm chứ hôm nay em mới biết là cu ly là nó là hàng bi là một viên như vậy. Rồi thấy không? Bất cứ cái gì thì chúng ta trải nghiệm sâu vào nó, chúng ta đều có những cái sự thú vị riêng ha. Thì có thể hướng dẫn sơ cho em các bạn biết cái cách pha cà phê của mình không? Đây thì nhân tiện qua đây thì Lan cũng giới thiệu sơ qua với mọi người về cái cách thức pha cà phê. Tại vì cũng là một gói cà phê, nhưng mà có người pha ngon, có người lại pha không ngon, là vì thứ nhất là gu đậm, gu nhẹ và gu lợn. Thì gu đậm thì thường là chị sẽ cho 25g cà phê vào phin. Sau đó mình ủ, phải có cách ủ trong vòng 3 phút. Rồi bắt đầu là mình lấy cái nước cốt cà phê. Nếu như ai uống đậm thì khoảng 60ml cốt cà phê
ai uống nhạt thì khoảng 70 cốc cà phê, còn nhạt nữa và dành cho những người bệnh tim cao áp thì mình tăng lên lấy cái lượng cốc cà phê tăng lên khoảng 80 đến 90 ml cốc cà phê. Dạ, đó. Nó có cái cách pha ha, có bí kíp pha đàng hoàng nha các bạn, không phải đổ đại vô là nó đúng rồi. Đó là bí kíp. Dạ, không biết rằng là cái cơ sở sản xuất cà phê của mình ở đâu chị ha? Chị cũng bắt bí với em luôn, chị là ở Bang B, thuộc Lang Bang B, là chị muốn nhắc về xứ sở cà phê của chị. Thì khi mà chị sản xuất cà phê và lấy từ nông dân là chị có farm trên Đắk Lắk luôn. Trên Đắk Lắk thì có một cái farm chuyên về organic hữu cơ để thứ nhất là truyền tải với mọi người về cái cà phê Bang Mê Thuột của chị. Cái thứ hai là tạo công ăn việc làm cho tất cả các bạn sinh viên để mở những chuỗi cà phê take away và truyền tải đến mọi người về cái sản phẩm Bang Mê Thuột của chị là xứ sở cà phê. Dạ, hay quá. Dạ thì không biết là những bạn có nhu cầu uống cà phê, nhu cầu trải nghiệm sản phẩm bên mình thì họ có thể liên hệ với mình như thế nào chị nhé? Ngoài cái sản xuất ở Đắk Lắk ra thì ở thành phố Hồ Chí Minh chỉ có một quán cà phê số 5 đường Đồ Sơn, phường 4, quận Tân Bình. Quán đó của chị cũng được gần 15 năm rồi. Ngoài ra thì tất cả những quán ở cả nước thì gồm có Bắc Ninh, Hà Nội, Điện Biên, Bắc Giang, rất là nhiều chi nhánh luôn. Đúng rồi, rất là nhiều chi nhánh để các bạn có thể thưởng thức, hoặc có thể vào Google search cà phê Lang Bang Mê sẽ hiện lên đầy đủ tên công ty của bên chị, hoặc số điện thoại 0934 180 185 hoặc 0962 150 789 để tìm và thưởng thức được những cái ly cà phê như mình mong muốn nha các bạn. Ngoài ra thì các bạn có nhu cầu ví dụ mở cái xe cà phê hoặc là có mở quán cà phê mà có cần sử dụng cà phê bên chị thì có thể liên hệ với chị ha. Chị cảm ơn. Ok thì em cũng cảm ơn chị vì cái buổi chia sẻ ngày hôm nay. Chúc chị sức khỏe, chúc chị thành công. Chị cũng cảm ơn em, chúc em nhiều sức khỏe và thành công mỹ mãn trong cuộc sống. Dạ cảm ơn chị. Ở đây thì mình thấy có một cái quầy chuyên là bán bưởi các bạn nha. Bưởi Tân Triều thì chắc là nổi tiếng này, chắc ai cũng biết rồi. Nhưng mà hôm nay thì đặc biệt là có cô chủ ở đây nên mình cũng sẽ quay chia sẻ một chút xíu với các bạn nha. Dạ em chào chị. Chào bạn. Chào Tuấn ha. Dạ. Ở đây thì em thấy mình bán nhiều loại bưởi nhưng mà ngộ cái là có những trái nó hơi héo héo như vậy nè chị. Thì cái này nó rẻ không chị? Đây là một giống bưởi rất là đặc trưng của xứ sở quê hương Đồng Nai của mình nè. Nó tên là bưởi ổi. Bưởi ổi hả? Bưởi ổi, đây là một trong những cái giống cổ xưa, cổ truyền của Đồng Nai, chỉ có Đồng Nai mới có thôi nha, chỉ có Đồng Nai mới có đặc sản bưởi ổi thôi. Như thế nào mà nó đặc biệt chị ha? Ví dụ giống như là cái cây đó là nó lâu năm hay như thế nào? Không phải, nó đặc biệt bởi vì cái đặc trưng của cái giống này nó có cái hình dáng, như bạn thấy nó có hình dáng rất là khác với những cái bưởi mình đang có ở đây. Nó đẹp hơn chị. Đúng rồi, cái da vỏ nó rất là khác. Nó có hương thơm mùi ổi chín khi mà mình xẻ trái này ra. Ăn bưởi là sẽ có mùi ổi. Đúng rồi, mùi ổi chín đó là một trong những cái đặc trưng rất là khác biệt với lại những cái giống bưởi khác. Và bạn có thể thấy là cái hình dáng của nó cũng khá là giống với lại trái ổi xá lị của hồi xưa. Cũng khá giống rồi chị. Đúng rồi, hồi xưa mình cái vùng thị xã Long Khánh là một bây giờ lên thành phố rồi, Long Khánh đã lên thành phố rồi. Long Khánh trước đó cũng có nổi tiếng về ổi Long Khánh. Hồi xưa Long Khánh cũng có ổi xá lị. Nhưng mà sau này thì có nhiều cái giống ổi như là ổi Đài Loan hay ổi Trân Châu, ổi Lê thì người ta trồng cái gì để bán nó dễ hơn, thịnh hơn. Cho nên là bạn thấy nó có cái đặc điểm mà nhận dạng cái giống bưởi này á, là cái hình dáng, cái da vỏ nó hay có những cái đường sọc xuống như vậy nè. Và cái gần cuốn nó có cái nấm ở gần cuốn như vậy nè, là nó giống với lại cái trái ổi xá lị của ngày xưa. Nhưng cái đặc biệt nhiều mà người ta nhớ nói nhất đó là cái hương thơm mùi ổi chín khi mà mình xẻ trái ra. Cái nữa là nó là một trong những cái trái bưởi mà để được lâu nhất. Được tính theo là vài tháng. Vài tháng luôn? Đúng rồi, được tính theo vài tháng. Cái này mà mua về mà quên ăn thì để lâu. Đúng rồi. Mình ăn liền lúc trái mới hái không ngon bằng cái trái mà để rất là lâu. Khi đó mình thấy cái vỏ của nó khô rồi nha. Mình nghĩ là bỏ đi rồi đó. Mình nghĩ là chắc không ăn được nữa rồi bỏ đi rồi, nhưng không phải. Chính lúc đó nó lại ngon nhất, nó lại đặc trưng nhất luôn.
khi mình xẻ ra đó thì có những cái trái mà nó khô quá thì mình có thể mình ngâm nước nó để cho nó mềm lại vỏ. Và xẻ ra thì lúc này là cái tép muối bên trong á, lúc đó nó ráo, nó khô lại, nó nghĩa là nó đậm đà hơn hay gì hả? Nó tôm tép muối lại, nó ráo muối lại, nhưng mà cái vị ngọt lúc đó với lại hương thơm lúc đó là đặc trưng nhất, là ngon nhất. Ngoài ra ở đây mình có nhiều cái loại bưởi khác nữa chị ha. Ở đây có cái giống bưởi này là bưởi đặc sản Tân Triều của Đồng Nai nè bạn. Dạ, trái bưởi này đẹp nè chị. Cái này chắc là xuất khẩu đi nhiều chị ha. Mình chưa trực tiếp đi với cái tên thương hiệu của mình, nhưng mà cũng đã có nhiều bên hợp tác để xuất cái trái bưởi này đi rồi. Dạ, em thấy rất là đẹp. Cái này giá thành nó là bao nhiêu một trái chị? Nó được chia theo tùy size nha bạn. Trọng lượng hết nha. Size cái này thì là 55.000. Đúng rồi, trái như vậy là 55.000 và nó cực kỳ mỏng vỏ. Nó mỏng vỏ và dễ tách vỏ tách muối lắm. Như bạn thấy đây là một trái mình đang xẻ là mời khách nè. Dạ, cái vỏ mỏng ghê là mỏng. Cái vỏ nó cực kỳ mềm và mỏng, rất là dễ, mình có thể tách dễ dàng bằng cái ngón tay của mình thôi, cái ngón tay. Đây là cái tép muối bưởi nè, mình đã tách này nè. Dạ. Đây em dùng thử hả chị? Đúng rồi, mời bạn nha. Đó là ruột của trái bưởi của cái vỏ mà mình đang cầm mới vừa tách ra nè. Cái này ăn nó rất là thơm, rất là ngọt các bạn. Nó lạ lắm, nó có một cái chất riêng lắm các bạn. Các bạn nào có nhu cầu mình sử dụng bưởi mình ra hội chợ này để mình trải nghiệm các bạn ha. Ngoài ra ở đây em thấy có một số sản phẩm nữa. Cái này cũng là từ bưởi luôn hả chị? Đúng rồi, được chế đây một số các sản phẩm được chế biến từ bưởi của mình. Mình muốn giới thiệu bạn trước tiên về cái vỏ bưởi sấy. Dạ. Đây là thực phẩm chế biến từ vỏ của trái bưởi Tân Triều hồi nãy bạn mới vừa cầm cái đó. vỏ đó xong rồi mình chế biến thành cái này. Đúng rồi. Là trái bưởi là không bỏ gì hết luôn. Đúng rồi. Dạ. Vỏ bưởi sấy này mình đặc biệt là nó làm từ cái vỏ của trái bưởi Tân Triều nè. Dạ. Thì mình ăn là nó giúp thông cổ tiêu đờm, giảm ho, chống xe tàu xe, giảm cân. Dạ. Đây mình ngoài tinh dầu có tinh dầu, đúng rồi. Cái này để cũng chiết xuất từ cái vỏ trái bưởi luôn đó. Dạ. Tinh dầu bưởi. Cái này để mình treo xe, treo xe ô tô mình. Cái này là vỏ bưởi sấy hả chị ạ? Đúng rồi, được chế biến từ vỏ của trái bưởi Tân Triều nè bạn. Dạ. Mình sử dụng nguyên cái vỏ luôn để chế biến nó thành món ăn. Dạ. Cái này mình có thể ăn trong những dịp bạn bè ngồi tán gẫu hoàng huyên nè, hoặc là mình đi xem tivi, xem phim, ăn Tết. Đúng rồi. Nó ăn giống như mứt vậy đó, nhưng mà nó không có ngọt như mứt đâu bạn. Mình chế biến nó ăn vị ngọt. Nãy em có dùng thử. Nó không có bị chát, nó không bị đắng như là... Rồi, nó rất là dễ ăn. Mình đi nhiều hội chợ rồi thấy có khách rất là thích. Có rượu bưởi nữa nè. Đúng rồi. Đủ món về bưởi luôn các bạn. Có nước cốt bưởi nè. Nước cốt bưởi là cái chai này. Nó có màu đậm như vậy là bởi vì nó được phối trộn với lại mật ong nữa nè. Và đây là nước cốt đậm đặc. Cái này pha rồi mình pha nước bỏ đá vô uống. Đúng rồi, mình pha với nước lọc và bỏ vô đá đập nhuyễn. Còn cái này là rượu bưởi. Rượu bưởi, đúng rồi. Trong đây là bình sành sứ. Bình sành sứ chế tác hình trái bưởi. Bên trong là 1 lít rượu bưởi. Cái này Tết trưng cũng đẹp ha. Mùa Tết là nhiều khách chuộng cái này để làm quà tặng, vì nó có thể làm quà lưu niệm. Dạ, thì không biết thì sao cái hội chợ này người ta có thể kìm mình ở đâu để mà mua sản phẩm hả chị ha? Bên mình là thương hiệu từ công ty trách nhiệm hữu hạn Cô Ba Chuyên tại huyện Vĩnh Cửu, tỉnh Đồng Nai. Các bạn có thể mua sản phẩm trên Shopee, Sen Đỏ, và có thể lên trên cái fanpage của Cô Ba Chuyên. Mình còn có Zalo nữa. Dạ, Zalo là số điện thoại mấy gì? Zalo là 093 770 1680. Dạ. Bạn nhớ ha, đây là thương hiệu Cô Ba Chuyên. Cô Ba Chuyên các bạn ha. Các bạn có thể tìm trên Google cũng thấy nha ha. Dạ, một cái thương hiệu rất là nổi tiếng rồi các bạn. Có trên YouTube nữa. Dạ. Rồi. Em cũng chào chị. Em cảm ơn chị vì cái buổi chia sẻ ngày hôm nay. Dạ, chúc chị thành công, chúc chị sức khỏe. Cảm ơn bạn rất nhiều. Cái này là cà phê mình phải sử dụng máy này hay là mình có gói hả chị? Đây là dòng cà phê hòa tan. Nó trong một cái hộp lớn như vậy, nó sẽ có từng mùi. Thí dụ đây là cà phê kết hợp với tinh bột đậu xanh thì mình gọi là cà phê đậu xanh. Ở đây mình có là vị dừa. Vị dừa. Dạ đúng rồi. Ở đây nữa là mình có cà phê bạc hà. Dạ, mình có 4 hương vị hả chị ha? Mình có 5 hương vị. Bạc hà là 3. Với lại khoai môn là 4. Và có trái nhầu nữa, trái nhầu là cái hộp màu xanh cho chị xin hộp trái nhầu. Đấy, gì hộp trái nhầu. Có nhu cầu mình sử dụng cà phê, mình trải nghiệm cà phê, mình có thể đến với hội chợ triển lãm lần này để mình sử dụng. Đây là cà phê trái nhầu, thì từng cái loại sản phẩm á, ngoài là cà phê ra thì ở đây mình uống là dòng cà phê này dành cho những anh chị thích vu nhẹ là một, hoặc là do những người mà
thích uống cà phê nhưng bị say cà phê thì dòng này sẽ không bị say cà phê vì cái lượng caffeine nó rất là thấp. Nó chỉ có 0,23% lượng caffeine và nó có công bố trên đây. Ví dụ như đậu xanh thì chỉ có 0,1 thôi, tại vì lượng tinh bột đậu xanh nó nhiều. Còn cái dòng này nó chỉ có 0,23% lượng caffeine. Và cái tinh bột ở đây là mình có hẳn tinh bột chứ không phải là hương liệu. Ở đây mình trên thành phần có là như bột bạc hà là 25%. Có tinh bột thực tế trong đó, tinh bột đậu xanh, đúng rồi. Tự vì á, đôi khi á, như mình nói á, mình phải thử cảm nhận ở đây thì mình mới biết được. Khi mình uống vào, ngoài cái mình cảm nhận được cái khứu giác của mình là hương thơm, mà còn mình cảm nhận được từ vị giác của mình, vì ở trong những cái gói cà phê này có lượng tinh bột như vậy, khi mình uống vào mình cảm nhận nó tốt. Thì trong một cái hộp như vậy á sẽ gồm 15 gói, 15 tích nhỏ, thì một tích nó giống như vậy, một tích nó sẽ là 18 gram. Một cái tích như vậy mình pha với lại 70 ml nước nóng thì mình sẽ ra được một cốc cà phê nóng như thế này, tầm 100 ml. Còn nếu như mình uống đá thì cũng với lượng nước này mình bỏ thêm vào một gói nữa thì mình sẽ uống đá, nó sẽ sánh đặc và nó đủ độ thơm béo hơn. Cà phê này thì nó rất là tốt cho sức khỏe của mình, từ vì những cái dòng tinh bột đi kèm như là đậu xanh thì sẽ tốt về cho mình là giữ dáng, đẹp da, làm mát cơ thể của mình, không bị nóng. Khoai môn với lại dừa thì tốt cho hệ tiêu hóa, tim mạch. Trái nhầu tốt cho hệ xương khớp, và bạc hà thì the mát, thanh lọc phổi, cuốn họng cho mình, nhất là những anh thanh niên mà hay hút thuốc đó. Cảm giác được the mát. Thì không biết là sau cái hội chợ này thì các bạn có thể liên hệ mình ở đâu để mà mua cà phê chị ha? Sau cái hội chợ này á thì nếu mà các bạn dùng ngon và muốn mua bên mình á thì bên mình có các sàn thương mại điện tử như là Sen Đỏ, Shopee, Lazada, Tiki, Just, Amazon, Walmart, Mekong, kể cả nước ngoài. Đúng rồi, kể cả hiện tại vì sản phẩm mình có xuất ra hơn 10 nước ở thị trường nước ngoài. Mình có thể lên trên Amazon mình mua nếu mà mình có người thân ở nước ngoài mà mình muốn giới thiệu tới họ. Ngoài ra tụi em có sản phẩm tại cửa hàng IMAX, hệ thống IMAX 2 cái, hệ thống Coremax xin chào hơn 10 mấy 20 cái, rồi có Fireline, rồi các cửa hàng tiện lợi. Rất là dễ tìm kiếm các bạn ha. Các bạn có thể tìm ở trên những cái trang thương mại điện tử và ở IMAX và Cora. Hoặc là mình có thể gọi tới số hotline trực tiếp công ty để được tư vấn. Số hotline là 0888 100 164 các bạn ha. Cảm ơn chị về những ly cà phê và trải nghiệm vừa rồi rất là ngon chị. Cảm ơn chị về những chia sẻ về cà phê. Chúc chị sức khỏe. Rồi, cảm ơn bạn. Ngoài ra thì mình thấy ở đây còn có nhiều đặc sản của nhiều vùng miền đó các bạn. Như ở đây phía bên này là mình thấy có nước mắm nè. Rất là nhiều gian hàng các bạn ha. Ở đây mà đi mỗi chân cũng chưa hết nè. Phía bên đây thì mình thấy gian hàng này có bán mật ong nè, mật ong của Sông Bé các bạn ha. Cũng rất là rẻ, một cái chai như vậy chỉ có 90.000 thôi. Bạn nào mà có nhu cầu sử dụng mật ong có thể ghé ra đây để mình ủng hộ sản phẩm ha. Phía bên đây thì mình thấy người ta có một cái máy rang, người ta rang hạt tại chỗ luôn. Rang hạt xong rồi họ đóng gói bao bì tại chỗ. Ở phía ngoài đây thì mình mua thì mình thích mua cái dạng này cũng được, hoặc là cái dạng đóng hộp thì cũng được. Hoặc là không mua thì mình ghé ngoài đây mình chơi, mình xem tham quan trải nghiệm cũng được các bạn. Phía bên đây á, thì mình thấy là gian hàng bên này họ bán cái lạp xưởng hay gì đó, hình như là lạp xưởng. Đó, thì họ có cho dùng thử trải nghiệm, mình ăn mình thấy ngon thì mình mua ủng hộ bà con ha. Đơn vị này họ tên là chả giò Kim Ngọc Food ha các bạn ha. Ngoài cái lạp xưởng ra thì còn cũng cung cấp chả giò và rất là nhiều thứ khác. Ở phía bên đây nè các bạn, rất là nhiều thứ ha. Đó, mình có thể tham quan, mình xem, mình trải nghiệm ha. Ở đây cũng có nước mắm nè, có rất là nhiều thứ khác nữa. Còn góc bên đây là góc trưng bày sản phẩm của tỉnh Sóc Trăng. Họ trưng bày sản phẩm có gạo nè, có trái cây nè, có các loại bánh đó các bạn. Đó, ở phía bên đây thì mình thấy cũng có bưởi nè. Rồi ở trên là mình có xoài, có vú sữa tím. Cái loại vú sữa tím thì mình ăn rồi, rất là ngon các bạn, rất là ngọt nha. Còn bên đây là quầy gian hàng của Trung tâm khuyến nông xúc tiến thương mại tỉnh Lào Cai, một khu vực phía Bắc các bạn ha. Ở đây thì mình thấy có những cái loại là táo mèo khô nè, rồi ba kích là cái loại rượu lúc nãy mình có quay review đó các bạn. Đó, phía bên đây thì mình thấy có tương ớt, có rất là nhiều thứ. Ở bên đây thì có cà gai leo là cái gì ta? Rồi có trinh nữ hoàng cung, cái này thì mình biết nè, tại vì mình có xem ở trên YouTube. Đó. Ở vô quầy gian hàng này mình thấy lúc nào cũng đông các bạn. Ở bên đây có nắm tay mèo nè, rồi nhiều thứ khác nữa. Anh chị em nào có nhu cầu thì mình có thể ra đây trải nghiệm ha.
Ok, thì ở đây cũng còn rất là nhiều gian hàng nhưng mà thời lượng video đã quá dài rồi nên mình không quay được nhiều nữa. Thì các bạn đến đây trải nghiệm ha. Ở đây còn diễn ra tới ngày 18. Ok, và bây giờ cảm ơn các bạn đã xem video. Chúc các bạn một ngày vui vẻ. Xin chào và hẹn gặp lại.